Đề tài tôi giảng hôm nay, tu là dừng nghiệp, chuyển nghiệp và sạch nghiệp. Trước khi đi vào đề tài, tôi xin đặt một câu hỏi. Tại sao chúng ta phải tu? Quý Phật tử thường đi chùa, lễ Phật, ăn chay. Chắc rằng ai cũng nói mình biết tu rồi, phải không? Vậy nếu có người hỏi tại sao phải tu, thì quý vị trả lời thế nào? Ở đây tôi sẽ giải thích về điều này. Chúng ta đều ý thức rằng người biết tu là người cầu tiến, là người vươn lên. Tại sao? Thí dụ có người trước kia say rượu lè nhè, nhưng bây giờ người đó biết tu theo Phật, giữ 5 giới. Do giữ giới nên không uống rượu say nữa. Đó là đã tiến hơn xưa. Hoặc như người chuyên đi ăn trộm, người đó bị xã hội đánh giá là hạng bất lương. Bây giờ người đó biết tu, thọ giới của Phật. Phật cấm không được trộm cướp. Khi không còn trộm cướp nữa, thì người đó có tiến bộ chưa? Thường thường thế gian thấy ai hư hỏng rồi thức tỉnh lại, làm lành, thì người ta bảo người đó giác ngộ. Đó là một bước tiến. Như vậy vì cầu tiến mà chúng ta tu. Người biết tu là lúc nào cũng sửa đổi hành vi xấu, ngôn ngữ xấu, ý niệm xấu của mình, trở thành hay, trở thành tốt. Như vậy có phải là tiến bộ không? Cho nên nói biết tu là có tiến. Vì vậy muốn cầu tiến, người Phật tử phải tập tu. Đó là lý do thứ nhất. Lý do thứ hai, chúng ta tu là chỉ muốn đem lại sự an lạc cho bản thân mình trong hiện tại và vị lai. Tại sao? Thí dụ như một Phật tử trước kia chưa biết tu, ở gia đình vợ chồng nghi ngờ nhau, không hòa thuận. Bây giờ nếu hai vợ chồng biết tu, giữ ngũ giới, tức không tà dâm, không ngoại tình với kẻ khác, thì vợ chồng hết nghi nhau. Hết nghi nhau thì bình an, hạnh phúc. Như vậy nhờ tu mà đem lại sự bình an cho gia đình, sự tốt đẹp cho xã hội. Nên hiểu biết tu là người tiến lên, chuẩn bị cho cuộc sống luôn được an lạc. Thế mới thấy tu là việc thiết yếu. Phật tử khi hiểu được lợi ích đó rồi, ai cũng phát tâm tu. Đó là lý do thứ hai. Khi đã phát tâm tu theo Phật, thì điều đầu tiên Phật dạy chúng ta tu là để dừng nghiệp. Tại sao tu để dừng nghiệp? Trước khi trả lời câu này, tôi xin ôn lại lịch sử Đức Phật một chút. Chúng ta nhớ Đức Phật Thích Ca Mâu Ni khi ngồi với cội Bồ Đề suốt 49 ngày đêm. Đến đêm thứ 49, từ đầu hôm đến canh 2, Ngài chứng được túc mạng minh. Túc mạng minh tức là trí sáng suốt, thấu rõ hết bao nhiêu kiếp về trước của mình, đã từng làm gì, ở đâu, cha mẹ, anh em tên gì đều biết rõ hết. Chẳng những một đời mà vô số đời cũng đều biết rõ, nên gọi là túc mạng minh, tức trí sáng suốt, biết vô số mạng kiếp về trước. Sau này đi giảng đạo, Ngài nhắc lại đời trước Ngài đã từng làm gì, ở đâu, lợi ích cho ai, vân vân. Những sự việc như thế được kết tập lại gọi là kinh bản sanh và bản sự, hiện giờ vẫn còn. Từ canh 2 đến canh 3, Ngài chứng được thiên nhãn minh. Thiên nhãn minh là tất cả những gì gần xa, nhỏ nhiệm nhất, Ngài đều thấy được. Cho nên khi Đức Phật chứng được thiên nhãn minh rồi, Ngài nhìn thấy trong bát nước có vô số vi trùng. Ngày xưa nói trong nước có vi trùng người ta không tin, nhưng bây giờ nhờ khoa học chế ra kính hiển vi, người ta mới thấy vi trùng. Như vậy Đức Phật đã thấy hơn 2000 năm rồi, bây giờ chúng ta mới biết. Bằng thiên nhãn minh, Ngài nhìn rất xa, thấy ngoài thế giới này còn có vô số thế giới khác, tính không hết. Danh từ chuyên môn trong nhà Phật gọi là hằng hà sa số. Hằng hà đó là sông Hằng ở Ấn Độ, sa số là số cát. Sông Hằng ở Ấn Độ dài tới mấy ngàn cây số, thì các sông Hằng chừng bao nhiêu? Vô số kể. Phật nói thế giới trong hư không nhiều như số các sông Hằng vậy. Ngày xưa không ai tin điều này cả, nhưng bây giờ nhờ các nhà thiên văn, người ta tìm thấy rõ ràng ngoài thiên hà của chúng ta còn vô số thiên hà nữa. Cho nên biết trong vũ trụ không biết bao nhiêu là thế giới.
Như vậy Phật nói không sai, vì đó là cái thấy thật. Kế đó, Ngài nhìn thấy con người khi chết rồi lại tái sanh vào các loài. Người ta cứ nghĩ chết rồi là hết, hoặc bảo chết rồi trở lại làm người. Nhưng Phật thấy rõ ràng, khi chúng ta chết rồi, do nghiệp của mình tạo hàng ngày, hoặc lành hoặc dữ. Nếu lành thì nó dẫn chúng ta sanh trong cõi lành, nếu dữ nó dẫn chúng ta sanh vào cõi dữ. Cho nên trong kinh có một đoạn Phật nói: ta nhìn thấy chúng sanh do nghiệp dẫn đi luân hồi trong lục đạo, như người đứng trên lầu cao nhìn xuống ngã tư đường, thấy rõ ràng ai nghiệp gì đi đường nào, không có nghi ngờ. Vì vậy Phật dạy chúng ta tu, bước đầu là dừng nghiệp. Dừng nghiệp để làm gì? Để khi chết chúng ta không bị nghiệp ác dẫn đi vào đường ác. Nếu cứ tạo nghiệp ác thì khi chết chúng ta bị nghiệp dẫn trong địa ngục, ngạ quỷ, súc sanh. Cho nên người Phật tử tu là làm sao trong hiện tại dừng những hành động xấu ác, để bản thân là một người tốt, có lợi ích cho xã hội. Chết đi mình lại được nghiệp lành dẫn sanh vào cõi lành. Như vậy có phải tu là để cho chúng ta an ổn trong đời này và đời sau không? Vì tầm quan trọng như vậy cho nên chúng ta mới tu. Như hàng tăng ni xuất gia, lẽ ra các vị ở ngoài đời hưởng những lạc thú thế gian, tại sao lại cạo đầu vào chùa ăn chay, mặc áo nhuộm cho khổ vậy? Có cái gì cần, cái gì quý, mình mới làm điều đó chứ. Vì thấy rõ được lợi ích việc tu tập rồi nên chúng ta mới đi tu. Đến canh năm, khi sao mai vừa mọc, Ngài liền chứng được lậu tận minh, tức là trí sáng suốt, thấy rõ nguyên nhân vì sao con người phải luân hồi sanh tử. Ngài thấy rõ ràng không nghi ngờ gì hết, nên sau đó Ngài đến vườn Lộc Uyển giảng bài pháp đầu tiên cho 5 anh em ông Kiều Trần Như nghe. Đó là bài pháp Tứ Diệu Đế. Ngài chỉ rõ quả đau khổ và nhân gây ra đau khổ, chỉ cho quả giải thoát và nhân tu sẽ được giải thoát. Đó là do Phật tu chứng được nên Ngài nói ra, chứ không phải như các triết gia suy luận rồi nói. Vì vậy Phật dạy chúng ta trên đường tu phải làm sao đạt được kết quả tốt đẹp, làm sao tu cho cuộc đời của mình hiện tại an vui, hạnh phúc, lợi ích cho chúng sinh. Khi chết đi sinh trở lại, được làm người tốt đẹp hơn, cao quý hơn. Tu là như vậy. Ở đây điểm quan trọng tôi muốn nhấn mạnh, tu là dừng nghiệp, là chuyển nghiệp và sạch nghiệp. Dừng nghiệp tức là dừng những nghiệp ác. Chúng ta không tạo những tội lỗi phải chịu khổ đau nữa. Về tu dừng nghiệp bằng cách nào? Trong nhà Phật dạy, dù tại gia hay xuất gia, khi bước chân vào đạo, trước tiên phải gìn giữ giới luật. Gìn giữ giới luật là tu dừng nghiệp. Tại sao? Bởi vì Đức Phật thấy rõ ràng, con người khi nóng giận hay tham lam rất là cuồng loạn. Điều tội ác nào người ta cũng có thể làm được, mà tạo tội ác thì phải đọa, phải chuốc quả đau khổ. Vì vậy Phật dạy phải giữ những điều giới, đừng tạo ác. Không tạo ác thì khỏi đọa. Như hàng Phật tử tại gia, Đức Phật dạy phải giữ 5 giới. 1. Không được sát sanh. 2. Không được trộm cướp. 3. Không được tà dâm. 4. Không được nói dối. 5. Không được uống rượu. Không được hút á phiện, tỳ kheo, ma túy. 5 điều đó cần phải giữ gìn cho đúng. Như người nam khi chưa biết tu có ai rủ uống rượu thì sao? Tuy ban đầu chưa biết uống, nhưng bạn bè rủ thì dị tình uống rồi thành ghiền, ghiền rồi thành say. Đối với á phiện, tỳ kheo, ma túy cũng vậy. Trước đâu có, cha mẹ sinh ra đâu có ghiền. Do bị bạn bè rủ rê mà không biết tu mới nhào theo. Nhào theo rồi thì hư một đời, hại gia đình, hại xã hội. Nên Phật cấm những điều đó là thương hay làm khó khăn mình. Đó là Phật thương. Bởi rượu, á phiện, tỳ kheo, ma túy là hố sâu nguy hiểm. Phật muốn cho chúng ta không rớt vào hố đó, nên mới dùng hàng rào giới luật để chặn. Thí dụ Phật tử đã thọ ngũ giới rồi, nếu bạn bè tới rủ uống rượu liền nói: tôi đã thọ giới Phật rồi, không được uống rượu. Thôi tôi xin không uống.
Như vậy là ngăn chặn mình tạo tội. Nếu không thọ không giữ giới thì bạn bè rủ cứ ngồi uống có sợ gì đâu. Rồi tới ăn trộm ăn cướp cho đến giết người. Trong những việc đó có gì bình an không? Hay việc nào cũng khổ? Mình làm cho mình khổ, mình làm cho người khác cũng khổ, cứ khổ lây với nhau. Bây giờ Phật cấm không được giết người, dù giận bao nhiêu đi nữa cũng không dám động đến sinh mạng của người khác. Đó là tu. Tu là giữ giới. Cho nên bước đầu vào đạo, Phật bảo phải giữ 5 giới. Chúng ta hứa giữ để trong lòng lúc nào cũng nhớ không được làm các việc đó. Nhờ hứa với Phật, hứa với quý thầy như vậy, không dám quên nên không tạo tội. Đây gọi là dân nghiệp. Chúng ta đối nơi thân, nơi miệng, nơi ý thường hay buông lung tạo tội. Thí dụ nơi thân, trẻ nhỏ thấy con chim đậu trên cành cây, nó làm sao? Nó muốn bắn. Nhiều khi con chim nhỏ xíu không đáng gì hết, không được một miếng ăn nữa mà cũng cứ bắn. Thấy con cóc con nhái muốn lấy đá chọi, vân vân. Bây giờ mình biết tu thì việc gì không có lợi cho mình, cho người, mà làm đau khổ chúng sanh thì đừng làm. Nhờ không làm nên không khổ cho những con vật nhỏ, không khổ cho người. Như vậy nhờ biết giữ gìn giới, không làm việc ác, đó là chúng ta tu. Đến miệng chúng ta toàn nói lành hay cũng có khi nói dữ. Có người nào nói lành suốt đời chưa? Hay khi vui thì nói lành, khi giận thì nói dữ. Bây giờ chúng ta biết tu rồi, vui nói lành mà giận thì thôi, làm thinh, đừng nói gì cả. Bởi vì nếu nói thì sẽ nói bậy, nói tội lỗi. Cho nên khi giận, làm thinh bỏ qua, một hồi sẽ hết. Chúng ta giữ thân không làm đau khổ cho chúng sanh. Miệng không nói lời dữ, lời ác, khiến người khinh miệt mình. Đó là bảo vệ giá trị tinh thần đạo đức của mình. Quý Phật tử thấy khi giận lời nói có giá trị thật không? Ví dụ khi giận người ta nói mày là con chó. Nói thế mà mình có thành con chó đâu. Nếu tỉnh táo mình sẽ trả lời tôi đâu có 4 chân đâu mà thành con chó. Nhưng đằng này nghe nói con chó liền muốn tát tai người ta. Như vậy vô tình mình nhận là chó rồi. Bởi vừa nói chó là mình cắn liền, phải không? Khi nóng giận người ta dễ điên cuồng, không có chút gì khôn ngoan sáng suốt cả. Cho nên khi nóng giận cần phải im lặng. Đó là người khôn, người khéo tu. Như vậy chúng ta tu thân, tu miệng và tu luôn cả ý nữa. Ý của quý vị nghĩ tốt nhiều hay nghĩ xấu nhiều? Có khi xấu nhiều tốt ít, có khi tốt nhiều xấu ít, tốt xấu lẫn lộn. Bây giờ tu rồi, khi nghĩ một điều gì xấu chúng ta biết đó là bậy, là tội lỗi nên không nghĩ nữa. Cấm nói như vậy lâu dần thành quen. Nghĩ tốt thì cho nghĩ xấu thì dừng. Đó là chúng ta tu. Nếu người thân không làm những điều xấu ác, miệng không nói những lời dữ, ý không nghĩ những điều bậy xấu, thì người đó là người tốt. Người ta nói tu hiền, nhưng hiện nay có nhiều người tu mà chưa hiền. Ăn chay thì ăn, mà không hiền chút nào cả. Bởi tu không phải chỉ ăn chay, mà tu là sửa thân, đừng làm tội lỗi. Miệng đừng nói tội lỗi, ý đừng nghĩ tội lỗi. Còn ăn chay ăn mặn chỉ là phần phụ thôi. Người ăn mặn mà nói năng đàng hoàng, hiền lành, còn người ăn chay mà la lối bậy bạ thì ai hơn ai? Hiểu vậy quý vị mới thấy lẽ thật của sự tu. Ngay trong đời sống này, phải tạo cho mình một cuộc sống có giá trị. Nếu trong gia đình hai vợ chồng đều biết tu, chồng không làm bậy, không nói bậy, không nghĩ bậy, vợ cũng vậy, thì gia đình đó đầm ấm hạnh phúc không? Sở dĩ ngày nay gia đình chia ly đau khổ là vì người ta không biết tu. Tu dừng nghiệp là đừng làm bậy, đừng nói bậy, đừng nghĩ bậy thôi, chứ chưa làm gì hay tốt. Bao nhiêu đó cũng khó rồi. Lâu nay người ta quen buông lung, bây giờ chặn lại nên khó, chứ việc đó đâu phải khó. Nếu giận người ta mà mình làm thinh, không la lối gì hết, một hồi cơn giận sẽ nguôi, và từ từ mình quên hết. Quên hết thì có thiệt thòi gì cho mình đâu. Còn nóng chửi người ta đánh lại mình thì sẽ sinh ra bao nhiêu chuyện rắc rối, bao nhiêu phiền não và tội lỗi khác nữa.
Tất cả chúng ta ai cũng cần phải tu để trở thành người hay tốt, đó là người khôn ngoan sáng suốt. Nếu để thân miệng ý lăng xăng lộn xộn hoài, đó là người xấu, người dở. Tôi đã nói phần tu là dừng nghiệp, kế đến phần tu là chuyển nghiệp. Chuyển là đổi, chuyển nghiệp là chuyển đổi nghiệp của mình. Tôi thường hay nói Phật tử chúng ta hiểu nghĩa chữ tu dở hơn cả mấy chú sửa xe Honda nữa. Tại sao vậy? Vì mấy chú đó gọi sửa xe hư ít là tiểu tu, xe hư nhiều hơn là trung tu, xe hư thật nhiều là đại tu. Có khi nào mình đem chiếc xe cũ hư đi sửa, tới ngày lấy nó y nguyên như cũ mà mình vẫn chịu không? Đâu có, phải sửa tốt hơn ngày mình giao xe mới được. Như vậy tu là sửa từ cái hư, cái xấu trở thành cái tốt, cái hay. Người biết sửa là người biết tu. Quý Phật tử tu bao nhiêu năm rồi, có biết sửa chưa, hay chỉ tin Phật thôi? Có gì buồn lại Phật, Phật cứu độ con, Phật cho con hết bệnh hoạn, cho con hết tai nạn, vân vân. Nếu tu như vậy chắc Phật cũng lắc đầu, không biết nói sao. Bởi Đức Phật từng bảo rằng ta không có quyền ban phước xuống họa cho ai. Nếu Ngài ban phước xuống họa cho người, thì Ngài không dạy mình tu dừng nghiệp, chuyển nghiệp, không dạy tu nhân quả. Nhân tạo lành thì được hưởng quả lành, nhân tạo ác thì phải chịu quả ác. Phật chỉ dạy chúng ta biết thế nào là tội phải tránh, thế nào là phước nên làm, đó là dạy chúng ta tu. Phật tử bây giờ không chịu tu, có việc gì liền chạy xin Phật cho nhanh, chỉ tốn có một đĩa quả, một bó nhang là xong. Phật tử xin thì xin, chứ Phật đâu có cho được. Lâu nay Phật tử chúng ta cứ tu như vậy, không cần biết đúng hay sai với ý nghĩa chữ tu trong nhà Phật gì cả. Bởi tu không đúng ý nghĩa, nên càng tu càng thấy lung tung. Trong nhà sanh chuyện phiền não với nhau, ra phố đi đâu đụng đó. Nếu biết tu đúng với những lời Phật dạy thì càng tu gia đình càng hạnh phúc, càng tu láng giềng càng mừng vui, được gần người hiền, người lành. Như vậy chuyển nghiệp là chuyển thế nào? Từ nghiệp xấu ngày xưa đã làm, bây giờ đổi thành nghiệp tốt. Như khi xưa mình tạo những hành động xấu xa làm đau khổ cho người, bây giờ mình dừng không làm việc ấy nữa. Ngang đó mình khỏi tội lỗi, nhưng chưa được bao nhiêu phước, nên bây giờ không làm khổ người mà còn làm lợi ích giúp đỡ cho người được vui vẻ. Đó là chuyển nghiệp xấu thành nghiệp tốt. Chuyển được thân nghiệp là làm các việc lành, giúp người này cứu kẻ kia. Mọi người được an vui thì người đó trở thành người tốt đáng khen. Đó là tu chuyển nghiệp về thân. Miệng chúng ta ngày xưa nói dữ nói dối, bây giờ biết tu rồi không nói dữ không nói dối, mà còn nói lời hiền hòa dễ thương, nói lời chân thật. Gặp người buồn khổ nói lời an ủi cho người bớt khổ. Người không hiểu đúng lẽ thật, nói cho người hiểu đúng lẽ thật. Đó là tu. Chuyển nghiệp xấu của thân thành nghiệp tốt của thân, chuyển nghiệp xấu của miệng thành nghiệp tốt của miệng, chuyển nghiệp xấu của ý thành nghiệp tốt của ý. Nếu có gì phiền hà làm cho mình khó chịu, vừa muốn giận liền tự nhắc không được giận, giận là xấu, bỏ. Nên nghĩ người làm sai là người đáng thương chứ không đáng giận. Như vậy chuyển từ ghét giận trở thành thương mến, tâm hung dữ trở thành tâm từ bi. Như vậy là tu. Tu là từ nghiệp xấu chuyển thành nghiệp tốt. Việc này dễ làm hay khó làm? Dừng nghiệp đã là khó rồi, huống nữa phải làm cái tốt. Chính vì vậy người tu mới được thế gian kính phục. Nếu trong xã hội, trong gia đình ai cũng biết chuyển nghiệp xấu thành nghiệp tốt hết, thì gia đình đó thế nào? Gia đình đó hoàn toàn được hạnh phúc, xã hội cũng tốt đẹp theo. Nên biết chúng ta tu là đem lại sự an vui hạnh phúc cho mình, cho mọi người. Trong kinh Phật dạy rất rõ, chúng sanh tạo nghiệp từ thân, miệng, ý. Cho nên sau khi giữ 5 giới rồi, Phật tử phải tu thêm thập thiện. Giữ 5 giới là dừng được nghiệp ác, tu thập thiện là chuyển nghiệp ác thành nghiệp lành. Hồi xưa mình thường hay giết hại, thì ngày nay thương chúng sanh. Thấy chúng sanh nào bị bắt, sắp bị giết hại, mình mua thả.
Ngày xưa thay vì giết, bây giờ lại cứu. Hồi xưa mình tham lam trộm cắp của người ta, bây giờ có duyên mình bố thí. Hồi xưa mình có những hạnh xấu không trinh bạch, bây giờ tập tu hạnh trinh bạch. Như vậy thay vì thân có ba nghiệp sát sanh, trộm cắp, tà dâm, bây giờ mình chuyển ba nghiệp đó. Sát sanh chuyển thành phóng sanh, trộm cướp chuyển thành bố thí, tà dâm chuyển thành trinh bạch. Được vậy đời mình tốt đẹp vô cùng. Ngày xưa hay nói dối, hay nói hung dữ, bây giờ Phật dạy chuyển thành bốn thứ: nói lời chân thật, nói lời hòa ái, nói lời hòa hợp, nói lời đúng lý. Thay vì nói dối gạt thì bây giờ chúng ta nói lời chân thật, chuyển lời nặng nề ác độc thành lời hòa nhã, dễ thương. Đó là chuyển bốn nghiệp nơi miệng. Kế đến chuyển nơi ý. Ý chúng ta thường dễ sanh tham lam. Khi tu dừng được tham lam rồi, chúng ta phải tập hỷ xả. Hỷ xả tức là tha thứ, là buông bỏ. Thí dụ ngày xưa chúng ta làm một muốn được hai, làm hai muốn được ba bốn, cứ muốn chồng lên. Bây giờ chúng ta làm việc vừa phải, có đủ cho cuộc sống mình bình an thôi. Phần dư vui vẻ đem ra giúp đỡ cho những người thiếu, đó gọi là hỷ xả. Ngày xưa chúng ta hay nóng giận, giận người này giận người nọ, thì ngày nay tập lòng từ bi thương xót mọi người, để mình không khổ mà người cũng không khổ. Nói tới từ bi chúng ta thấy rất khó. Tại sao? Vì ở đời có người ăn nói dễ thương, có người ăn nói khó thương, có người tư cách dễ thương, có người tư cách khó thương, nên mình cũng khó thương. Bây giờ từ bi là phải thương tất cả, thì làm sao mà thương đây? Thí dụ khi vào bệnh viện tâm thần, chúng ta bị những người điên, trong đó kêu tên mình, chửi hoặc nhổ nước bọt lên mình, vân vân. Lúc đó chúng ta thế nào? Cự lộn với họ hay là thương họ? Mình không có lỗi lầm gì với họ, mà họ chửi mình rồi còn phun nước bọt vô mình, dễ giận không? Nhưng nếu giận, mình cự lộn với họ thì người chung quanh sẽ nói sao? Đánh lộn với kẻ điên thì chỉ có người điên mới làm thôi. Người ta điên cho nên làm bậy, còn mình tỉnh phải thương họ chứ đâu nên giận. Phật tử xét kỹ, những người mình không làm quấy, không làm điều tội lỗi với họ, mà người ta nói mình quấy, mình có tội lỗi, thì mình nên nghĩ chuyện không có mà họ nói, đó là họ không tỉnh sáng. Người không tỉnh sáng là người đáng thương chứ không đáng giận. Mình đang tỉnh sáng thì không nên hơn thua với người không tỉnh sáng. Nhớ như vậy chúng ta sẽ có lòng từ bi dễ dàng, không khó. Cứ thế mình tập tâm từ bi càng ngày càng lớn lên. Đó là tu. Tâm chúng ta thường ngày hay si mê, nghĩ sai trật, nghĩ lầm mà chúng ta tưởng là đúng. Như Phật tử đến tháng 2, tháng 3 thường lên núi Sam để vay tiền bà về làm ăn, phải không? Đó là điều không có lẽ thật. Thế mà Phật tử vẫn tin làm. Nếu tới miếu bà vay tiền về làm ăn, ai cũng giàu hết, thì từ Long Xuyên lên Châu Đốc người ta cất nhà ngói hết. Nhưng quý vị thấy nơi đó có nhà ngói hết chưa? Kế cận miếu bà dạy gì không vô vay tiền làm ăn cho được giàu? Rõ ràng điều này đâu có đúng. Một việc không có lý như vậy, nhà Phật gọi là tà kiến, tức hiểu biết sai lầm, không đúng sự thật. Thế mà Phật tử vẫn nghe theo, không phải sai lầm là gì? Phật tử chúng ta phải có một nhận định đúng đắn mới gọi là tu. Nếu hiểu sai lầm như vậy không phải là tu. Chúng ta tu là để đem lại an vui, đem lại lợi ích cụ thể thiết thực cho mình, cho người. Phật tử tin được lý nhân quả, hiểu rõ gieo nhân thì gặt quả, nhân lành thì quả lành, nhân ác thì quả ác. Ví như người nông phu phải lựa giống tốt gieo xuống ruộng, thì tới mùa thu hoạch mới được lúa tốt nhiều. Nếu gieo giống xấu thì kết quả xấu, không nghi ngờ. Tuy nhiên không hẳn đơn giản giống tốt thì được quả tốt hết. Giống tốt còn phải biết bón phân, nhổ cỏ, coi chừng sâu rầy, nước nôi nữa. Đó là những duyên phụ. Duyên chánh là chánh nhân, tức hạt giống. Duyên phụ là những điều kiện trợ giúp cho chánh nhân phát triển, đi đến kết quả tốt đẹp. Nếu có người nông dân tới mùa lúa mà không chịu gieo mạ,
cứ chắp tay nhờ trời Phật cho con năm nay được trúng mùa, thì có trời Phật nào cho được không? Chúng ta cũng như vậy, chỉ cầu xin mà không chịu tạo nhân tốt thì đòi quả tốt sao được? Điều đó không hợp với lẽ thật, không đúng với chánh pháp. Cho nên người Phật tử chúng ta phải thấy, phải hiểu cho đúng, đừng để sai lầm. Nếu sai lầm thì tự mình khổ và cũng làm cho người khác khổ nữa, chứ không có lợi ích gì. Tôi đã nói hai phần, tu là chừng nghiệp ác và tu là chuyển nghiệp ác thành nghiệp thiện rồi. Kế đến tôi sẽ nói tu là làm cho sạch nghiệp. Tất cả các nghiệp chúng ta đã tạo, ngày nay biết tu chúng ta phải gột rửa hết. Như vậy muốn tu sạch nghiệp, phải tu bằng cách nào? Về điểm này tôi sẽ hướng dẫn từ từ. Nếu người tu tịnh độ muốn được sạch nghiệp phải làm sao? Trong Kinh Di Đà dạy chúng ta niệm Phật phải nhiếp tâm cho thanh tịnh. Do tâm thanh tịnh mới không nhớ bậy, không nghĩ bậy. Nghĩa là muốn tâm sạch thì phải nhớ Phật, phải niệm Phật, đừng nhớ chuyện hơn thua phản quấy của thế gian, thì tâm dần dần trong sạch. Vì vậy muốn nghiệp sạch hoàn toàn thì phải ráng tu cho miên mật. Phật dạy người tu đến chỗ giải thoát, hết khổ đau, hết sanh tử thì hết nghiệp. Vì nghiệp dẫn mình đi trong luân hồi. Bây giờ muốn hết luân hồi thì phải sạch nghiệp. Nên muốn sạch nghiệp thì chúng ta phải tu đến nơi đến chốn, chứ không thể tu lơ là được. Ngày nay nhiều Phật tử hay ý lại mình còn khỏe, còn trẻ, lo làm ăn đã, chừng nào già hãy niệm Phật, rút thì Phật sẽ đón. Tu như vậy khỏe, Phật tử tưởng tượng điều đó đơn giản như thế, nhưng nó lại không có lẽ thực. Như trong Kinh Di Đà nói, chúng ta niệm Phật từ 1 ngày, 2 ngày, 3 ngày cho đến 7 ngày nhất tâm bất loạn. Khi sắp chết, Phật và Thánh chúng mới đón về cực lạc. Nếu nhất tâm từ 1 ngày, 2 ngày, 3 ngày đến 7 ngày, thì tâm có còn nghĩ gì khác Phật không? Khi đó tâm thanh tịnh, tức nghiệp cũng thanh tịnh. Như vậy là sạch các nghiệp xấu rồi. Tôi thường nói trong 3 nghiệp thân, miệng, ý, thì trọng tâm là ý nghiệp. Ý nghĩ xấu thì miệng nói xấu, thân làm xấu. Ý nghĩ tốt thì miệng nói tốt, thân làm tốt. Như vậy gốc là ý. Vì vậy Phật dạy phải nhắm thẳng vào ý. Ý hoàn toàn trong sạch thì hết nghiệp. Hết nghiệp thì được Phật đón về cực lạc không nghi. Nếu niệm sơ sơ còn tính làm ăn đủ thứ thì chắc Phật không đón được đâu. Nhiều Phật tử tu mang sâu chuỗi mà vẫn còn tính toán hơn thua nhiều quá, thì làm sao mà Phật rước qua bên đó được? Lại có người bảo mình mang nghiệp về Tây Phương, thủng thẳng tu nữa cũng được. Điều đó tôi không tin. Ví dụ một con chó ghẻ lát bị xà mâu ăn, nó nằm dưới đất, bây giờ bảo đem nó lên lầu 3 cho hết xà mâu, có được không? Muốn nó hết xà mâu thì phải trị thuốc. Trị lành rồi thì ở dưới đất hay trên lầu gì nó cũng mặn. Chúng ta ngay đây tu cho sạch nghiệp, thì dầu được về cực lạc hay ở đây, mình cũng thanh tịnh, an vui như ở cực lạc vậy thôi. Đó là một lẽ thật. Nên trong Kinh Di Đà, Đức Phật dạy phải niệm Phật cho tới 7 ngày được nhiếp tâm bất loạn. Khi lâm chung, Phật và Thánh chúng mới hiện ở trước, rước về cõi Phật. Bây giờ tôi nói tới những vị tu thiền. Trước tiên là tu theo thiền nguyên thủy. Trong Kinh Đại Niệm xứ của Bộ A Hàm, Phật có dạy rằng người nào quán tới niệm xứ, quán thân dơ dớt, quán cảm thọ là xấu, quán tâm vô thường, quán các pháp vô ngã. Quán như vậy suốt ngày, không nghĩ gì khác, từ 1 ngày, 2 ngày, 3 ngày, 4 ngày cho tới 7 ngày. Người đó sẽ chứng từ quả A-na-hàm đến quả A-la-hán. Như vậy Phật dạy dù tu tịnh độ hay tu thiền cũng phải nhiếp tâm, chuyên nhất. Một bên niệm danh hiệu Phật, một bên quán tới niệm xứ. Do quán nên thấy rõ trong nội tâm, buông sạch hết, không nghĩ gì khác. Nhờ không nghĩ gì khác, tâm mới được trong sạch. Tâm trong sạch là nghiệp trong sạch. Nghiệp trong sạch nên chứng quả. Chứng quả là không còn trầm luân trong sanh tử nữa. Đó là tu theo thiền nguyên thủy. Kế đến tôi nói tu theo thiền tông. Chúng tôi hướng dẫn tăng ni và Phật tử tu thiền là quay trở lại quan sát chính mình.
Khi vừa mới khởi niệm, nghĩ người này người nọ liền buông, đừng chạy theo niệm. Như vậy từ 1 ngày, 2 ngày tới 7 ngày, đi đứng ngồi nằm đều không buông hết các tạp niệm, không theo nó. Lần lần nó lặng, không khởi các niệm, thì tâm thanh tịnh. Bởi vì khởi niệm là nghĩ tốt, nghĩ xấu là tạo nghiệp. Bây giờ hết nghĩ, lặng lẽ trong sạch, đó là thanh tịnh. Thanh tịnh thì nghiệp hết. Từ đó nhận ra bản tâm thanh tịnh của mình. Chính bản tâm này mới không bị nghiệp dẫn đi trong luân hồi sanh tử nữa. Tôi thường hay dẫn câu chuyện vua Trần Nhân Tông khi còn là Thái Thượng Hoàng. Ngài có làm bài phố cư trần lạc đạo, có nghĩa là ở cõi trần mà vui với đạo. Kết bài phố đó, Ngài dùng 4 câu kệ chữ Hán. Câu chót Ngài nói rất rõ ràng: đối cảnh vô tâm mạc vấn thiền. Tức là đối với cảnh mà không có một ý niệm dính mắc thì đừng hỏi chi thiền cho vui. Tại sao? Vì khi tâm không chạy theo cảnh, không dính mắc cảnh, đó là thiền rồi. Như vậy để thấy tất cả pháp của Phật, dù tịnh độ, thiền nguyên thủy hay thiền tông, đều dạy chúng ta tu cho sạch hết nghiệp. Mà nghiệp phát xuất từ ý, cho nên ý lặng, ý được nhất tâm, đó là trong sạch. Trong sạch thì được thấy Phật, được chứng quả, được thể nhập hoàn toàn pháp thân. Chuyện tu rõ ràng như vậy, không có gì nghi ngờ nữa. Tất cả chúng ta tu phải đi từ bậc. Bậc thứ nhất là dừng nghiệp, bậc thứ hai là chuyển nghiệp, bậc thứ ba là sạch nghiệp. Quý Phật tử muốn tu dừng nghiệp, trước phải phát tâm quy y, nguyện giữ 5 giới, để đừng sa vào hố tội lỗi. Chặn đứng không sa vào hố tội lỗi rồi, cái đó mới tiến qua bước thứ hai là làm lợi ích cho người, tạo phước lành cho mình. Đến giai đoạn thứ ba, chúng ta biết tất cả nghiệp từ ý mà sanh. Cho nên mình dừng niệm, thanh lọc tâm ý trong sạch là làm cho sạch nghiệp. Sạch nghiệp thì được giải thoát sanh tử. Phật tử giữ được 5 giới thì hiện tại trong gia đình hòa vui, trong xã hội mình là người lương thiện, tốt đẹp. Đời sau cho không phạm giới sát sanh nên tuổi thọ dài, không phạm giới trộm cướp nên giàu có, không phạm giới tà dâm nên đẹp đẽ trang nghiêm, không phạm giới nói dối nên nói năng lưu loát, ai cũng tin quý, không phạm giới uống rượu xì ke ma túy nên trí tuệ minh mẫn. Tu theo pháp ấy gọi là nhân thừa Phật giáo, tức đời này là người tốt, đời sau càng tốt hơn. Sang bước thứ hai, làm 10 điều lành gọi là tu thiên thừa Phật giáo, tức tiến thêm một bậc nữa. Công đức của mình tốt đẹp hơn, xứng đáng hơn nên được sanh các cõi trời. Người chuyên làm nghiệp lành, không tạo nghiệp dữ thì được sanh cõi trời. Đến bước thứ ba là tu sạch nghiệp. Đây là chặng đường của hàng xuất gia, tu để giải thoát sinh tử. Tuy nhiên nói vậy không có nghĩa là pháp tu này chỉ dành riêng cho người xuất gia. Nếu người xuất gia không làm đúng như vậy thì cũng không ra khỏi sanh tử. Còn người tại gia tu sạch được nghiệp rồi cũng ra khỏi sanh tử như thường. Cho nên nhiều Phật tử không hiểu, cứ nghĩ rằng phải vô chùa cạo đầu như quý thầy quý cô tu mới giải thoát. Nếu ở chùa mà hay sân hay giận hoặc còn tham lam thì có giải thoát nổi không? Giải thoát là do nghiệp sạch, tâm thanh tịnh, chứ không phải vô chùa mà được giải thoát. Bởi vì tâm là gốc tạo nghiệp. Nếu tâm không thanh tịnh thì nghiệp không sạch. Nghiệp không sạch thì làm sao giải thoát được? Chúng ta tu là phải làm sao tiến lên cho được sạch nghiệp. Mỗi khi Phật tử quy y đều được phát lá phái. Trong lá phái có bài kệ: chư ác mạt tác, chúng thiện phụng hành, tự tịnh kỳ ý, thị chư Phật giáo. Dịch là: chớ làm các điều ác, dân làm các việc lành, giữ tâm ý trong sạch, là lời chư Phật dạy. Chớ làm các điều ác là chừng nghiệp, giữ 5 giới, không làm các điều ác là dừng nghiệp, dân làm các việc lành là chuyển nghiệp, nghiệp xấu chuyển thành nghiệp tốt, giữ tâm ý trong sạch là sạch nghiệp, là lời chư Phật dạy,
Phật Thích Ca dạy như vậy, Phật Di Đà cũng dạy như vậy. Tất cả chư Phật đều dạy như vậy hết, chứ không riêng một Đức Phật nào. Như vậy quý vị thấy rằng chỉ thuộc một bài kệ đó, tu hành chân chánh cũng đủ rồi. Quý vị nhớ giữ 5 giới cho trọn là dừng được các nghiệp ác. Từ giữ 5 giới rồi, tập làm thêm các việc lành. Thân làm lành, miệng nói lành, ý nghĩ lành. Nhưng nói thân làm lành, có nhiều Phật tử lại hiểu là phải bố thí làm phước mới được. Gặp trường hợp mình nghèo quá làm sao bố thí? Đừng nghĩ vậy, vì trong nhà Phật dạy bố thí có 3. Một là tài thí, tức đem tiền của giúp người. 2 là pháp thí, tức đem pháp cho người. 3 là vô úy thí, tức đem không sợ hãi đến với người. Lại trong tài thí có phân làm 2. Một là ngoại tài, 2 là nội tài. Ngoại tài tức đem tiền của hoặc đồ đạc giúp người ta. Nội tài là đem công sức từ chính bản thân mình ra giúp người. Ví dụ như Phật tử biết đánh gió, có người hàng xóm bên cạnh bị trúng gió, mình liền hoan hỷ đánh gió giúp cho người ta hết bệnh. Đó là bố thí nội tài. Như vậy người nghèo cũng có thể bố thí vậy. Hoặc khi ra đường quý Phật tử thấy một cụ già lụm cụm muốn băng qua đường, mà xe cộ nhiều quá qua không được, mình cầm tay cụ đưa dùm qua đường. Đó là bố thí nội tài. Còn như người tu không có nội tài ngoại tài thì bố thí pháp, đem pháp nói cho quý Phật tử nghe, giúp Phật tử nhận rõ chánh tà, thế nào là đạo đức, thế nào là phi đạo đức, giúp quý Phật tử hiểu sống và ứng dụng Phật pháp vào cuộc sống để thân tâm luôn được an vui. Đó là bố thí pháp. Như vậy ở thế gian ai cũng có thể bố thí cả, chứ không phải chỉ giàu mới bố thí được. Còn pháp cũng đâu chỉ hạn cuộc người tu mới có thể bố thí. Quý Phật tử hiểu đạo rõ ràng rồi, thấy ai làm sai làm trật mình nhắc họ, chỉ cho họ sửa đổi, cũng là bố thí pháp. Như vậy tất cả chúng ta đều có quyền bố thí tài, bố thí pháp hết, chứ không phải riêng người nào. Thứ 3 là bố thí vô úy. Vô úy nghĩa là sao? Là không sợ. Ví dụ có người bệnh trầm trọng, có thể qua không khỏi, mà họ sợ chết quá. Bây giờ mình giải thích cho họ hiểu, con người sinh ra có sinh ắt phải có tử, không ai thoát khỏi, hoặc tử sớm hoặc tử muộn thôi. Bây giờ anh hay chị đi trước thì chúng tôi cũng đi sau, chứ có ai ở lại mãi được đâu. Chúng ta an ủi giúp họ bớt sợ hãi, đó là bố thí vô úy. Hoặc như có đứa bé ban đêm đi trên những đoạn đường vắng quá, nó sợ ma thì mình đốt đuốc, nắm tay dẫn nó về nhà. Đó là bố thí vô úy. Nhiều lắm, không biết bao nhiêu việc để chúng ta làm. Trong những hạnh bố thí này, ai ai cũng có thể làm được, chứ không phải riêng quý thầy, quý cô mới làm được. Cho nên người tu theo đạo Phật là phải giữ gìn 3 nghiệp, thân, miệng, ý của mình, chứ không phải tu chỉ biết ăn chay, chỉ biết đến chùa cúng Phật là đủ. Ngày xưa ở Trung Quốc và đời Đường, có một vị thiền sư, người ta chưa biết ngài tên gì, nhưng thấy ngài trèo lên chán 3 cây, chặt nhánh kết lại thành chỗ ngồi giống như ổ quạ. Ngài tọa thiền trên đó, nên người ta đặt tên ngài là Ô Sào Thiền Sư. Ngài tu được ngộ đạo, ai nấy biết tin đều đồn đại khắp. Lúc đó có một nhà thơ nổi tiếng là Bạch Cư Dị, rất hâm mộ Phật Pháp, nghe danh ngài ông tìm tới. Thấy ngài ngồi trên chán 3, ông đứng ở dưới chắp tay hỏi: Bạch Hòa Thượng, xin ngài dạy cho con pháp yếu vắn tắt nhất để con tu. Ngài liền nói bài kệ: Chư ác mạt tác, chung thiện phụng hành, tự tịnh kỳ ý, thị chư Phật giáo. Nghe như vậy ông cười: Thưa ngài, bài kệ này đứa con nít 8 tuổi cũng thuộc nữa, nói chi con? Ngài trả lời: Phải, con nít 8 tuổi cũng thuộc, nhưng ông già 80 làm cũng chưa xong. Đó, quý Phật tử thấy chưa? Câu trả lời của thiền sư cảnh tỉnh chúng ta rất nhiều. Chúng ta có thể không làm các điều ác lớn, chứ điều ác nhỏ vẫn phạm.
Điều lành nhỏ đã làm, nhưng điều lành lớn cũng chưa làm được. Rồi tâm ý mình đã thanh tịnh chưa? Điều này thật khó chứ không phải dễ. Cho nên nghe qua thì đơn giản, nhưng ứng dụng tu cho đến nơi đến chốn thì không phải là dễ. Cho nên tất cả quý Phật tử biết đạo lý rồi phải dè dặt canh chừng tâm của mình, canh chừng miệng của mình, canh chừng hành động nơi thân của mình. Đừng cho nó hoặc vô tình hoặc cố ý tạo những điều tội lỗi. Lẽ thực là như vậy. Cho nên nói tới tu là nói tới nhìn lại mình nhiều hơn là nhìn kẻ khác. Phải nhớ nhìn lại xem lời nói mình có ngay thẳng chưa, ý nghĩ mình có chân chánh chưa, để từ đó lo tu sửa lấy mình. Như vậy mới gọi là người tu. Đa số Phật tử bây giờ nhìn mình ít mà nhìn người thì nhiều, phải không? Người ta làm quấy làm ác, khi chết họ đọa địa ngục, chứ đâu phải mình đọa địa ngục. Can dự gì mình đâu mà cứ lo nhìn người ta hoài. Nhìn người dễ sanh ra bệnh hay phê phán, mà phê phán chắc gì đã đúng. Nên tục ngữ ta có câu suy bụng ta ra bụng người. Hễ ta không muốn thì người cũng chẳng ưa. Điều này đúng không? Có thể đúng mà cũng có thể không đúng. Thí dụ kẻ gian tham trộm cướp, họ nghĩ những người hiền cũng như vậy. Còn người hiền lương đức hạnh cho rằng ai cũng hiền lương đức hạnh hết thì đúng chưa? Đó là cái nghĩ sai lầm. Như vậy ở đời chúng ta đừng chủ quan, phải biết rằng những gì mình làm mình chịu trách nhiệm và cố gắng chuyển đổi nếu nó xấu, đó mới thành công. Còn chuyện của người khác làm, người khác nghĩ thì họ sẽ có quả riêng của họ. Mình bận tâm lo chuyện của họ chi cho mất thì giờ vô ích. Nhưng thường thường chúng ta có bệnh hay dòm ngó chuyện của kẻ khác. Chẳng những dòm ngó mà còn cố tình nghe lõm chuyện của người ta nữa. Thấy ai nói rù rì muốn ghé lại nghe coi họ nói cái gì. Nghe rồi liền nghĩ bậy, nói bậy, làm bậy. Thử hỏi làm sao ba nghiệp thanh tịnh được? Ba nghiệp không thanh tịnh thì mong chi được giải thoát. Tôi nhắc lại câu chót trong bài kệ của vua Trần Nhân Tông: đối cảnh vô tâm mạt vấn thiền. Nghĩa là đối cảnh mà tâm mình không có niệm khởi, không dính mắc, đó là thiền vậy. Nên người tu thiền là người đối với mọi cảnh không bị nhiễm, không bị dính, không bị kẹt. Cho nên quý vị thấy hình ảnh Phật Di Lặc có 6 đứa nhỏ vây quanh. Đứa móc lỗ tai, đứa móc lỗ mũi, đứa móc miệng, đứa thọc lét, nhưng Ngài vẫn cười. Tại sao? Vì Ngài đã tự tại không còn dính mắc. Mấy đứa bé đó tượng trưng cho 6 trần ở bên ngoài. Móc lỗ tai là thinh trần, móc lỗ mũi là hương trần, móc con mắt là sắc trần, vân vân. Nó quấy nhiễu mà Ngài không dính mắc. Bởi không dính mắc nên Ngài là Bồ Tát. Chúng ta thì dính mắc đủ cả, nhiều nhất là lỗ tai và con mắt. Lỗ tai nếu nghe người ta chửi không thèm để ý là dễ, hay vừa nghe người ta chửi liền tức giận là dễ. Nghe chửi mà không thèm để ý là hết sức khó. Còn nghe người ta chửi mà nổi giận lên thì con nít cũng làm được mà. Như vậy quý Phật tử đừng sợ người ta nói nặng nói nhẹ mình. Khi nghe nói nặng nói nhẹ mà mình bỏ lơ không thèm vướng mắt, đó không phải là thua, mà chính nhờ đó sau này người ta mới kính mình. Còn nếu mình tranh hơn với nhau, cãi cho lanh, cãi cho thắng, thì sau này người ta cười chứ không có gì hay hết. Nên nhớ người có đạo đức không tranh giành hơn thua. Quan trọng là mình phải thắng mình. Một ý niệm xấu mình liền biết, chặn nó lại. Một ý niệm tốt mình liền biết và cho nó tăng trưởng. Tu như vậy mới hay, chứ không phải lắng nghe chuyện thiên hạ là hay. Chúng ta có bệnh, khi nói về mình chỉ toàn nói tốt và giấu cái xấu. Tại sao giấu cái xấu? Vì không muốn bỏ, không muốn chừa nên giấu. Bây giờ chúng ta biết tu rồi, cái gì xấu, cái gì dở thì phải thấy cho tường tận để chừa bỏ. Còn người khác mình chưa đủ khả năng giáo hóa họ thì thôi. Đừng bày chuyện nói qua nói lại cho thêm phiền. Đó là quý Phật tử biết tu và khéo tu. Như vậy bài giảng hôm nay tôi chỉ cần kết thúc bằng 4 câu kệ. Đừng làm các điều ác, dân làm các việc lành, giữ tâm ý thanh tịnh, là lời chư Phật dạy.
Mong quý vị nhớ bài kệ này để việc tu có kết quả tốt đẹp. Tu là dừng, chuyển và sạch nghiệp. Tu trong công việc. Tác giả Hòa Thượng Thích Thánh Nghiêm. Lời tựa. Bạn có biết trí tuệ cổ xưa của Phật giáo đủ giúp bạn thuận lợi để dễ dàng vượt qua các cuộc cạnh tranh khốc liệt trong môi trường công sở hiện đại? Hơn 2.500 năm trước, Đức Phật đã thống lĩnh thành công một đại chúng hơn 1.000 đệ tử. Với số lượng chúng đệ tử đó, có thể sánh với số lượng công nhân của một xí nghiệp, nhà máy lớn hiện nay. Vậy triết lý lãnh đạo ấy của Ngài là gì? Trong cuốn sách này, Hòa Thượng Thánh Nghiêm chia sẻ về việc ứng dụng trí tuệ của giáo lý Phật giáo vào đời sống, nói rõ cho chúng ta biết về ý nghĩa của công việc, nghệ thuật làm việc, phương pháp ứng xử trong giao tiếp, cũng như một số nguyên tắc hợp tác đoàn thể, đề xuất quan điểm tìm việc theo tinh thần tùy thuận nhân duyên để giảm bớt áp lực trong quá trình tìm kiếm việc làm, lấy cạnh tranh lành mạnh thay thế cho cạnh tranh một mất một còn mang đậm động vật tính, lấy nghệ thuật chỉnh dây đàn theo tinh thần trung đạo, không rơi vào cực đoan để giữ thăng bằng tâm lý trong cuộc sống. Cuối cùng, Hòa Thượng còn đưa ra 6 nguyên tắc chung sống hòa thuận. 6 nguyên tắc đó cũng là 6 nguyên tắc đã giúp Đức Phật thống lý đại chúng, thống lĩnh và quản lý đại chúng thích hợp. Bất luận bạn là người đang đi tìm việc hay là người đã có việc làm ổn định, bạn là doanh nhân, trưởng phòng hay người sáng nghiệp, đều có thể tìm thấy được nhiều điều gợi mở bổ ích trong cuốn sách này. Giờ các bạn hãy xem Đức Phật và Hòa Thượng Thánh Nghiêm là người cố vấn cho công việc của mình, để không những bạn có thể gặt hái thành công nhiều hơn, mà bạn còn lĩnh hội được nhiều yếu quyết trong việc tu tập qua công việc. Chương 1. Đời người là quá trình làm việc. Dẫn nhập. Nhiều người cảm thấy dường như toàn bộ thời gian của mình đều dướng hết vào công việc, nên không có thì giờ tu tập, và họ cho rằng tu hành là việc của người nhàn rỗi. Một số người lại cho rằng khi dốc hết tâm sức vào việc tu hành thì không còn thời gian để tham gia các công việc thế tục. Thực ra, đấy là hai trạng thái tâm lý mất thăng bằng. Vì tu hành là luyện tâm, mà môi trường luyện tâm tốt nhất không gì hơn là hợp tác làm việc với người khác. Trong quá trình hợp tác làm việc với người khác, chúng ta cần phải trang bị cho mình tinh thần cống hiến và chú tâm vào công việc đang làm. Được như thế chính là cốt tủy tinh túy của việc tu tập. Đây là cuốn sách tìm hiểu công việc theo tinh thần tu tập Phật Pháp. Trong khi đọc, chúng ta cần gạt bỏ quan niệm cứng nhắc về một việc làm tốt, như lương bổng cao thấp, các chế độ đãi ngộ phúc lợi, quy mô lớn nhỏ của công ty. Theo sự hướng dẫn của Hòa Thượng, chúng ta học cái nhìn cao rộng hơn với tiền đề lớn là tu tập lợi mình, lợi người, cùng nhau phát triển, trưởng thành. Ngài sẽ chia sẻ với chúng ta cái nhìn xuyên suốt của Ngài về công việc. Những phép ứng xử công sở mà Hòa Thượng Thánh Nghiêm nêu ra trong cuốn sách là những định nghĩa mới mẻ về các chủ đề mà mọi người hiện nay đều quan tâm, như ý nghĩa công việc, lương bổng, chế độ ưu đãi, chỉ số cảm xúc, EQ. Ví dụ như Ngài nói, một công việc có lợi cho số đông là công việc tốt. Chỉ số EQ cao nhất chính là biết gìn giữ lòng từ bi, sự đồng tình, đồng cảm, lòng quan tâm người khác và lòng hoan hỷ.
Tiền lương không phải là toàn bộ giá trị ý nghĩa của công việc mình làm, mà nó chỉ mang ý nghĩa cảm ơn của người thuê mình làm việc. An nhàn mới là sự hưởng thụ đích thực. Trong đó, thân tâm bình thản an lạc là sự hưởng thụ cao nhất. Làm thế nào để khắc phục những phiền muộn do áp lực công việc mang lại? Ở đây Thầy đã lấy tinh thần của thiền để hóa giải. Tức là Ngài khuyên chúng ta cần quan tâm đến những gì đang là, những công việc hiện có trước mắt, nhằm giúp tâm mình phát huy hết công suất và vượt qua giới hạn nhỏ bé của mình. Nhìn và hành xử với người, với việc bằng một góc độ khác. Về mặt hợp tác đoàn thể, Thầy đề nghị chúng ta nên vận dụng luật hòa của tăng đoàn, đưa luật hòa vào đời sống thực tiễn, để giúp đoàn thể có sự gắn bó cao độ, như hòa thuận về lời ăn tiếng nói, hòa thuận về cách nghĩ, về hiểu biết, về nguyên tắc chung, hòa thuận về quyền và lợi ích. Thời gian làm việc chiếm đến 1/3 đời sống chúng ta. Vậy cớ sao chúng ta lại không mượn môi trường, con người trong công việc để rèn luyện nhằm nâng cao cảnh giới tâm linh của mình và thực hiện công hạnh tự lợi lợi tha? Sau khi tấm nhuần tư tưởng tu trong công việc rồi, nếu bạn thấy con người sắp bỏ việc để bế quan tu tập hay sắp nhập thất tu hành, thì bạn chớ vội ngưỡng mộ họ. Bạn cũng đừng vì mình không có thời gian tu tập mà phiền muộn. Nếu bạn hiểu sâu và vận dụng ngay những lời giáo huấn bổ ích của Hòa Thượng Thánh Nghiêm, bạn sẽ phát hiện niềm vui bất ngờ rằng hoàn thành tốt công việc chính là sự tu tập. Tu tập có mặt trong công việc. Tu và làm việc là hai mặt của một vấn đề, không còn có sự phân biệt nữa. Cống hiến hết mình trong công việc chính là tinh thần Bồ Tát. Người ta thường nói, mở mắt đã thấy cần đến tiền. Nếu không có tiền, con người chẳng làm gì được. Tiền thù lao là điều kiện tối thiểu để trang trải cuộc sống hàng ngày. Cũng nhờ thế mà bản thân công việc trở nên có ý nghĩa. Thử nghĩ kỹ, sự biếng nhác không phải là vấn đề ở công việc, mà là sự quấy nhiễu sinh ra trong quá trình làm việc và tiếp xúc với mọi người. Trước đây, môi trường sống ở nông thôn khá đơn giản. Sáng ra đồng làm việc, tối tắt mặt trời về nhà. Đối tượng tiếp xúc của họ trên đồng chỉ có trời xanh mây trắng, mặt đất cỏ cây, hoa màu lúa mạ và những con vật nuôi của mình, chứ không phải là con người với thiên hình vạn trạng, thiên biến vạn hóa. Trong thời buổi kinh tế thị trường hiện nay, bất luận chúng ta làm nghề gì đều có một khung sẵn. Trên có cấp trên quản lý, dưới có nhân viên, trái có bạn bè đồng nghiệp, trước mặt có đối tác làm ăn. Chúng ta phải tiếp xúc với đủ hạng người trên đời. Dù không có ông chủ cấp cao của mình thì cũng phải tới lui giao tiếp với đối tác, khách hàng hoặc các ban ngành quản lý của cơ quan nhà nước. Chính vì suốt ngày phải ứng xử với các mối quan hệ cực kỳ phức tạp đó mà con người hiện nay thường cảm thấy cuộc sống là một nỗi khổ. Vì thế, họ bỗng trở về mến mộ, thèm khát cuộc sống của người xưa. Họ chỉ mong sao mỗi ngày chỉ tiếp xúc với ruộng đồng cây cỏ, chứ chẳng cần phải tiếp xúc với những vấn đề đau đầu, nhức óc, phức tạp như hiện nay. Sở dĩ sự giao tiếp giữa con người nảy sinh mâu thuẫn là vì mỗi người đều có cách nghĩ, lập trường khác nhau, trình độ văn hóa cũng khác nhau, nên xung đột là điều khó tránh. Có lẽ bạn từng nghĩ rằng trong lúc người khác mang lại phiền phức cho bạn, thì đồng thời bạn cũng mang lại phiền phức cho họ. Khi đó bạn cảm thấy bất lực
và người khác cũng có cảm giác giống hệt bạn. Đấy không phải là một chuyện rất công bằng và tất yếu sao? Bất luận theo đuổi một ngành nghề nào đều có nghĩa là bạn đang góp chút sức nhỏ bé của mình cho sự vận hành của xã hội. Thực ra, nó không chỉ mang ý nghĩa làm để lấy lương nuôi sống bản thân, mà nó còn có ý nghĩa lớn lao khác. Mọi người đang làm cho cuộc sống có ý nghĩa, góp một phần nhỏ của mình cho cuộc sống vẹn toàn. Chỉ cần chúng ta quan sát kỹ, sẽ dễ dàng phát hiện ra từ việc ăn cơm, mặc áo, ngủ nghỉ, đi đường và tất cả suối nguồn của cuộc sống con người đều đang dệt thành một mạng lưới. Mỗi người có một công việc được xã hội phân công. Xét trên mặt hiện tượng, chúng có vẻ riêng lẻ, nhưng thực ra đó là những mắt xích liên quan mật thiết với nhau. Nhờ thế mà sự luân chuyển trong quan hệ cung cầu mới hài hòa, đồng đều. Cũng chính nhờ sự chăm chỉ, chuyên cần lao động đó của từng người mà chúng ta mới có môi trường và điều kiện sống như hiện nay. Chính vì thế, trong một xã hội phân công lao động, hợp tác hỗ trợ lẫn nhau như hiện nay, không một ai có thể sống mà chỉ nhờ vào sức lao động của cá nhân mình. Bất luận có nhận lương trợ cấp hay không, chỉ cần một người không tham gia lao động sản xuất thì bản thân họ đã trở thành gánh nặng cho xã hội. Trong mối quan hệ hợp tác làm việc của xã hội loài người, chúng ta là một nhân tố tạo thành mạng lưới của xã hội đó, đóng góp một phần nhỏ vào mắt xích đó. Thế nên nếu một người không làm việc, suốt ngày chỉ biết ăn chơi nhàn rỗi, tức đồng nghĩa với việc người đó đang trốn tránh trách nhiệm xã hội của mình. Trong quá trình làm việc tập thể, con người có khả năng, trí tuệ, tay nghề vượt trội, nhưng vẫn nhận tiền lương ngang bằng với những người kém hơn mình. Xét trên hiện tượng thì người đó làm nhiều nhưng hưởng ít. Dường như mọi người đều cho đó là sự bất công. Nhưng nếu chúng ta nghĩ ở một khía cạnh khác, thì đó là việc làm gieo phúc cho mình, tạo phúc cho người, xem đó là thuận lợi để mình kết duyên với mọi người. Người có năng lực kết duyên với người kém hơn mình, cống hiến sức mình cho mọi người, đó chẳng phải là tinh thần và việc làm của một vị Bồ Tát sao? Thế nên, chúng ta hãy thay đổi cách nhìn nhận đánh giá vấn đề, thì lòng chúng ta thấy nhẹ nhàng thư thái, không còn so đo tính toán hơn thua với mọi người nữa. Giả sử bản thân người đó không muốn làm công hạnh của một vị Bồ Tát, nhưng làm thêm một chút, tức là cống hiến thêm một chút. Như thế nghĩa là bạn đã gieo phúc thêm vào ngân hàng của cõi trời, cõi người, cõi Phật, cõi Bồ Tát nhiều hơn so với người khác một chút. Khi bạn gửi vào ngân hàng công đức đó càng nhiều, thì phúc đức, phúc báo của bạn càng lớn. Đấy cũng chính là một gặt hái ở quá trình làm việc của bạn. Vì thế, con người sống trong xã hội cần không ngừng hoàn thiện bản thân, nâng cao năng lực của mình, dốc hết sức lực và trí lực để phục vụ, cống hiến cho xã hội. Đấy chính là chân ý nghĩa của công việc. Chỉ cần có cơ hội cho chúng ta cống hiến, đóng góp chút công sức nhỏ bé của mình, thì chúng ta nên vui vẻ làm, đồng thời phải thấy đó là niềm hạnh phúc. Xây dựng cho mình tinh thần làm việc phục vụ và dâng hiến, giúp chúng ta xua tan cảm giác chán nản đối với công việc và chức vụ. Nhờ thế, chúng ta thấy cuộc sống có ý nghĩa hơn. Từ đó, chúng ta mới thấy làm việc chính là niềm hạnh phúc, là ý nghĩa của sự sống. Tự tại trong công việc. Cho nhiều hơn nhận,
nghĩa là bạn đang tạo phúc cho chính mình và mọi người, là phương pháp gieo duyên lành để gắn kết mình với mọi người. Một người có năng lực kết duyên với mọi người, đóng góp chút sức mọn của mình cho xã hội, chính là công hạnh của một vị Bồ Tát. Tìm việc thuận theo nhân duyên. Mọi người thường nói tốt nghiệp nghĩa là thất nghiệp. Công ăn việc làm luôn là vấn đề nóng bỏng và khó khăn đối với những người mới bước chân vào xã hội. Ở Mỹ, học sinh sau khi tốt nghiệp đại học không tìm được việc làm sẽ xin tiền trợ cấp thất nghiệp của chính phủ hoặc xin vay tiền để học nâng cao nhằm dễ tìm được việc làm hơn. Số tiền vay đó sẽ trừ dần vào tiền lương khi đi làm. Nếu vẫn không tìm được việc làm, nhà nước vẫn duy trì chế độ trợ cấp thất nghiệp. Ở nhiều nước hiện nay, nguồn nhân lực cung vượt quá cầu, nên tỷ lệ sinh viên tốt nghiệp nhưng không kiếm được việc làm ngày càng cao. Trong trường hợp đó, các bậc phụ huynh thường trách cứ con cái. Người ta làm việc sáng tối, sao con cứ suốt ngày ru rú trong nhà vậy? Lại còn không chịu khó đi tìm việc làm. Những người thất nghiệp ở nhà thường bị mọi người lạnh nhạt, ra ngoài xã hội cũng bị người khác nhìn bằng ánh mắt thiếu thiện cảm. Thất nghiệp khiến người ta cảm thấy đau khổ vì tự ti, mặc cảm, cho rằng mình thiếu năng lực hoặc năng lực kém nên không có công ăn việc làm. Thực ra không phải bản thân họ không muốn kiếm việc, mà thực tế họ không tìm được công việc thích hợp với sở trường của mình. Nhất là những người có học, họ quen sống trong môi trường giảng đường, chưa có cơ hội tiếp xúc với môi trường sống thực tế, nên khi ra xã hội phải đối diện với vô vàn cạnh tranh khốc liệt và những mối quan hệ phức tạp. Họ thường không đủ bản lĩnh để thích ứng, dẫn đến việc không ngừng thay đổi công việc hay thất nghiệp. Có một sinh viên tốt nghiệp đại học đã 3 năm nhưng vẫn chưa tìm được việc. Bố mẹ cậu ấy đến hỏi tôi nên xử lý thế nào trong trường hợp này. Tôi nói, cậu ấy tuổi trẻ khỏe mạnh, có thể học nghề mộc hoặc thợ hồ, cũng có thể tìm các công việc lao động bằng tay chân. Bố mẹ cậu không phục, hỏi dặn lại, thế thì làm sao được? Con trai tôi tốt nghiệp đại học, làm sao đi làm các công việc như thế được? Thế thì mọi người có quan niệm sai lệch về vấn đề này rồi. Tôi có quen cậu con trai của một luật sư ở Mỹ. Sau khi tốt nghiệp không tìm được việc làm, cậu ấy đã học nghề mộc. Cậu ấy đã không ngừng học hỏi, tìm hiểu, giờ thế tay nghề ngày càng nâng cao. Cuối cùng trở thành thầy giáo trong trường mộc, chuyên đào tạo những học viên có tay nghề cao về ngành mộc. Từ đó, không những cậu đã có việc làm ổn định, được mọi người tôn trọng, mà thu nhập cũng cao. Hầu hết mọi người đều nghĩ học sau đó làm đúng nghề, nhưng trong thực tế tôi thấy cũng có không ít người phải làm nghề tay trái. Có một sinh viên theo học ngành luật, nhưng khi tốt nghiệp lại làm về bưu chính. Tôi lấy làm ngạc nhiên hỏi, tốt nghiệp đại học ngành luật, đáng lý phải làm những công việc liên quan đến pháp luật chứ? Cậu ấy nói, vì khó xin vào các cơ quan làm đúng như chuyên ngành đã học. Hơn nữa do ngành bưu chính thiếu người nên tôi đã trúng tuyển. Thế là vào làm việc cho ngành bưu chính. Như thế không phải là việc tốt sao? Sau khi tốt nghiệp, chúng ta không nên kén chọn quá mức cần thiết. Hễ cứ có việc làm hãy làm trước đã, sau đó mới quan tâm xem công việc nào thích hợp với mình. Nhìn từ quan điểm Phật học, đây gọi là tùy thuận theo duyên. Tất cả mọi việc đều do duyên hòa hợp,
do duyên chín mùi mà có. Một khi duyên đã hội đủ thì làm việc gì cũng thông thuận, nghĩ đến là làm được. Nếu nhân duyên chưa hội đủ thì dù bạn có phải đánh đổi với bất kỳ giá nào cũng chỉ là công cốc. Cho nên các bậc cha mẹ, thầy cô cần tập cho con em mình một tâm thái tìm việc đúng theo tinh thần nhân duyên, nhân quả, nhằm giúp con em có quan điểm chính xác, lành mạnh dưới áp lực và môi trường cạnh tranh khốc liệt hiện nay. Tự tại trong công việc. Tất cả mọi việc đều do nhân duyên hòa hợp mà thành. Một khi nhân duyên hội đủ chín mùi thì tự nhiên mọi việc sẽ thông thuận, nghĩ đến là làm được. Làm việc là tự rèn luyện. Các bạn thanh niên khi vừa mới đi làm, do tuổi đời còn non trẻ, chưa từng trải, thiếu kinh nghiệm, thiếu cả nghị lực và sự kiên trì, nên khi gặp thất bại khó khăn trong công việc liền muốn trốn tránh, thoái thác. Thực ra đây cũng là tâm lý chung phổ biến của con người. Con người ngày nay khác xa ngày trước. Họ khó định tâm, sự bồng bột nông nổi đã trở thành một trong những đặc tính của người hiện đại. Chính vì thế mà sự thay đổi trong công việc cũng gia tăng theo. Song đấy là hiện tượng phổ biến có thể lý giải được. Khi mọi người không biết nên làm việc gì, đó chính là lúc phản ánh sự thiếu hiểu biết, nhận thức về chính bản thân họ. Vì đặc tính con người vốn không có một hướng nhất định, cụ thể, nên cứ thấy làm thế này không tốt, làm thế kia cũng chẳng xong, làm việc gì chán việc đó. Cuối cùng chẳng có lấy được một nghề nào vừa lòng, như ý cả. Tôi có quen một thanh niên, cậu ấy thường cứ 3 tháng thay đổi công việc. Mỗi lần như thế, cậu ấy đều đến kể với tôi. Cậu ấy bảo là trên đời này chẳng có công việc nào khiến cậu theo đuổi suốt đời cả. Tôi nói, chắc vì cậu không phải là một người tốt, nên không có công việc tốt tương xứng với cậu đấy thôi. Cậu phản bác lại, sao lại không phải là người tốt? Tôi là người sống thật lòng, biết cố gắng, nỗ lực. Một mình tôi có thể làm công việc của 2 người, nên bất kỳ làm việc ở đâu cũng được cấp trên coi trọng và khen là người có năng lực. Vì thế họ thường giao công việc đáng lý phải do 2 người phụ trách cho một mình tôi, nên tôi đến làm ở đâu thì ở đó có người đi. Tôi nói, thế tại sao người khác thì chỉ làm một công việc mà cậu lại làm cả 2? Hơn nữa, cậu xuất hiện ở đâu là ở đó có người nghỉ việc. Như thế, cậu vừa không hiểu mình lại thiếu nghị lực, đương nhiên là không thể an thân lập phận được. Người ta thường nói, mỗi cây mỗi hoa, mỗi nhà mỗi cảnh. Không những nhà nào cảnh đó, mà cảnh đó mỗi ngày mỗi thay đổi nữa. Nếu thường ngày bạn gặp khó khăn không biết giải quyết thế nào, càng để lâu càng không muốn tìm cách giải quyết, thì dần dần sẽ tự đưa mình đến chỗ mắc kẹt. Trong trường hợp này, nếu có người khác đứng ra giải quyết, thì họ vẫn lại kẹt vào vấn đề khác, vì chính họ không thể tự mình vượt qua khó khăn. Ở Nhật, để kiểm tra nghị lực của công nhân, một công ty nọ đã buộc mọi công nhân phải ngồi thiền. Tập ngồi thiền là việc rất khó đối với công nhân, vì khi mới tập rất đau mỏi chân, mỏi lưng, khó chịu. Nhưng nếu ai không qua được đợt thử thách này sẽ bị đào thải khỏi công ty, vì họ không thể vượt qua đợt thử thách kia là do tâm lý thấy khó liền thoái thác. Tập luyện là để thử nghị lực của công nhân,
chứ không phải để kiểm tra thể lực và trí tuệ. Rất nhiều công ty tuyển dụng nhân viên bằng cách đánh mã số công nhân, kiểm tra kinh nghiệm, xem công việc đầu tiên họ làm là gì, làm trong bao lâu, tình hình công việc tiếp theo thế nào. Nếu cá nhân hay thay đổi công việc trong thời gian ngắn, thì rất có thể người đó sẽ không được trúng tuyển. Giả sử trúng tuyển, thì người đó vẫn không được giữ những chức vụ quan trọng trong công ty, vì họ đoán người đó rất có thể từ chức, thôi việc. Nếu ông chủ không tín nhiệm, trọng dụng bạn, bạn sẽ cảm thấy tiền đồ công việc của mình không sáng sủa. Vì thế, tôi khuyên những người trẻ tuổi khi mới đi làm, bất luận đó là công việc gì, bạn cũng cần phải chịu khó, cần cù, chăm chỉ để rèn luyện bản thân, chứ không nên chỉ biết nghĩ cách kiếm nhiều tiền. Được như thế, thì dù cấp trên của bạn không trọng dụng, không hướng dẫn đường đi nước bước, thì ít nhất bạn cũng rèn luyện được nghị lực cho mình. Cứ làm thế một thời gian, cho đến khi nào bạn thấy công việc phù hợp với mình, có cơ hội cho mình phát triển sở trường mới thôi. Tự tại trong công việc. Trên con đường tìm kiếm việc làm, chúng ta cần trang bị đầy đủ cho bản thân mình những đức tính cần thiết như nghị lực, sự kiên trì, tầm nhìn, chiến lược. Chỉ cần bạn có sự chuẩn bị tâm lý đó, thì bất kỳ cấp trên nào cũng sẽ trọng dụng, công việc của bạn nhất định sẽ tốt dần lên. Chính mạng là một công việc, một nghề nghiệp chính đáng. Một công việc, nghề nghiệp được xem là chính đáng, cần phải đáp ứng đủ một số yêu cầu cơ bản sau. Thứ nhất, công việc đó không có ảnh hưởng xấu đến sự sống của chúng sinh nói chung và con người nói riêng. Tức là công việc không tổn thương đến sinh mạng, lợi ích và tài sản, không ảnh hưởng đến nhân cách, phẩm chất và danh dự của người khác. Đây chính là những yêu cầu cơ bản nhất của một công việc chân chính, chính mạng. Thứ hai, công việc đó không những phải có lợi đối với bản thân, mà còn có lợi cho người khác, phù hợp yêu cầu tự lợi, lợi tha. Hiện nay, nhiều xí nghiệp, nhà máy, nhà buôn bán nhỏ lẻ đều đáp ứng được yêu cầu này, vì họ ý thức được rằng nếu lòng dạ quá hẹp hòi, chỉ quan tâm đến lợi ích của riêng mình mà quay lưng với lợi ích của người khác, thì không thể phát triển lâu dài. Nhưng để quảng bá thương hiệu sản phẩm của mình, một số công ty đã quảng cáo quá mức, không đúng với thực tế, khoa trương công hiệu, chất lượng sản phẩm. Sản phẩm thực của mình không đúng như lời quảng cáo, như thế có nghĩa là họ không giữ được chính mạng, không phù hợp với yêu cầu cơ bản của chính mạng. Cho nên, các công ty cần chú ý đến lợi ích của người tiêu thụ sản phẩm mới được coi là phù hợp với yêu cầu cơ bản của chính mạng. Thứ ba, không nghĩ đến lợi ích bản thân, chỉ nghĩ đến lợi ích cho mọi người, mọi loài. Bản thân có thể mất lợi về tài sản, sức khỏe, nhưng vẫn bằng lòng cống hiến cho con người, xã hội và mọi loài chúng sinh, thì được gọi là nghiệp Bồ Tát. Đương nhiên, đó là chính mạng. Từ đó chúng ta thấy rằng mọi ngành, mọi nghề đều có thể phù hợp với yêu cầu của chính mạng. Vì chính mạng, công việc nuôi sống bản thân bằng nghề nghiệp chân chính không nằm ở bản thân công việc, mà nằm ở tâm lý, phương pháp và mục đích của bạn đối với công việc đó. Nhiều người ngộ nhận là một tín đồ Phật giáo là công việc gian khó, vì một khi trở thành tín đồ Phật giáo sẽ hạn chế nhiều trong việc tìm kiếm việc làm. Thực ra, khi trở thành tín đồ Phật giáo, bạn vẫn có thể làm được rất nhiều công việc.
Chỉ cần công việc của bạn không ảnh hưởng đến lợi ích của chúng sinh, không tổn thương đến sự sống chúng sinh là được. Thế nên, không gian lựa chọn công việc cho một tín đồ Phật giáo thật vô cùng rộng rãi. Ngoài ra, khi tìm việc làm còn có một số vấn đề cần suy nghĩ. Ví dụ như, bản thân có đảm đương được công việc đó có phù hợp với mục tiêu mình đặt ra, nhân duyên có cho phép lựa chọn như thế. Có người rất ngây thơ cho rằng, khi mình chọn một công việc có ích cho bản thân thì cũng sẽ có ích cho người khác. Nhưng trên thực tế, có việc chỉ có lợi cho bạn trên cơ sở làm tổn thương đến người khác. Vì thế, chúng ta cũng cần lưu tâm hơn nữa trong khi tìm kiếm việc làm. Hiện nay, việc tuyển người qua các phương tiện thông tin như đài báo, mạng toàn cầu rất nhiều. Bạn cần phải xác minh và tìm hiểu thực tế công việc của các nhà tuyển dụng, rồi hãy quyết định. Chúng ta thường nói, trong công việc không có sang hèn, không phân chia đẳng cấp. Nếu nhìn với quan điểm Phật giáo, đây là nhận định hoàn toàn đúng đắn. Trong công việc chỉ có sự lớn nhỏ của phạm vi công việc, chứ không có sự khác biệt về sang hèn. Tất cả những công việc phải làm bằng sức lực, trí tuệ của mình, nên nhân cách của con người đều bình đẳng trước công việc. Chức vụ trong công việc cũng như thế. Chẳng qua là năng lực của con người đối với công việc có sự chênh lệch, nên chức vụ, địa vị, quyền hạn trong công việc có phân chia cao thấp. Có một số người do khả năng hạn chế so với người khác, nên địa vị của họ trong công việc thấp hơn một chút. Nhưng bạn đừng nhầm tưởng, địa vị trong công việc thấp đồng nghĩa với nhân cách người đó thấp. Chỉ cần chúng ta luôn luôn giữ được chính mạng trong tư tưởng, thì đều có lợi cho mình, cho người. Tự tại trong công việc. Trong công việc chỉ có sự lớn nhỏ của phạm vi công việc, chứ không có sự khác biệt về sang hèn. Tất cả những công việc phải làm bằng sức lực, trí tuệ của mình, thì nhân cách của con người đều bình đẳng trước công việc. Tu trong công việc. Một số người có quan niệm rằng tu hành chỉ giới hạn trong việc ngồi thiền, tụng kinh, niệm Phật, nhập thất. Thật ra quan niệm như thế chỉ đúng được một nửa. Tu tập theo quan điểm của Phật giáo không giới hạn ở những việc như thế, mà còn cần phải biết điều chỉnh tu tập hành vi của chúng ta qua 3 hình thức là tu thân, tu khẩu và tu ý. Tức là sửa đổi, chỉnh đốn hành vi, động tác của tất cả việc làm của mình thể hiện trên 3 nghiệp, gồm thân nghiệp, hành động của thân thể, khẩu nghiệp, lời ăn tiếng nói của miệng, và ý nghiệp, suy nghĩ, tư duy của ý thức. Then chốt của việc tu hành chính là giữ gìn cho tâm ý trong sạch mọi lúc mọi nơi, không để lòng mình còn những ý niệm xấu, thân không làm việc xấu, miệng không nói lời xấu. Có thể tổng kết tất cả công hạnh tu hành thành 2 công dụng là tu phúc và tu tuệ. Trong đó, công hạnh tu tập nhằm giảm thiểu hoặc hóa giải phiền não của bản thân được gọi là tu tuệ. Tu tuệ như tụng kinh, lễ Phật, sám hối, ngồi thiền đều là những phương pháp tự thức tỉnh, thay đổi, cải thiện các quan niệm, tập khí cũng như phiền não trong tâm mình, giúp trí tuệ tăng trưởng, hóa giải phiền não. Song song với việc tu tuệ, chúng ta cần phải tu phúc, tức là phải giúp đỡ mọi loài chúng sinh. Nói là mọi loài chúng sinh, nhưng ở đây quan trọng nhất là những người chung sống, đồng nghiệp, bạn bè xung quanh mình. Thế nhưng, làm thế nào để giúp đỡ người khác?
Chúng ta có thể giúp người khác về các phương diện như giúp về trí tuệ, thời gian, tài sản, thể lực. Giúp đỡ người khác là một phương pháp tu tập để tạo phúc báo, gieo trồng nhân lành, tích góp công đức. Công đức đó có thể giúp cho nhiều người thoát khỏi nghèo nàn, khổ nạn, vượt qua gian khó đến bờ bình yên, hạnh phúc, vui vẻ. Nếu hiểu công hạnh tu tập theo định nghĩa như trên, thì chúng ta có thể tu tập được ngay trong quá trình lao động, làm việc. Người ta có câu, thứ nhất là tu tại gia, thứ nhì tu chợ, thứ ba tu chùa. Tại sao tu ở nhà và ở chợ là nơi tu tập khó nhất nhưng lại hiệu quả nhất? Tu chợ ở đây nên hiểu là tu trong công việc đời thường, tu trong cương vị lãnh đạo của mình, vì ở đó mới là nơi có cơ hội tốt nhất cho sự tu tập các việc thiện, tích tập công đức của mình. Một vị lãnh đạo, một người cấp trên cứ nỗ lực đưa ra những chính sách, biện pháp đúng đắn, có lợi thiết thực cho số đông, hợp tình hợp lý, thì mọi người cấp dưới sẽ hưởng ứng theo, tạo không khí, môi trường tốt cho việc tu tập các công hạnh thiện. Khi đó chúng ta sẽ thực hiện được người người làm việc thiện, nhà nhà làm việc thiện, ngành ngành làm việc thiện. Đối với những người bình thường, khi họ chăm chỉ làm việc với một tinh thần trách nhiệm cao, nghiêm túc làm việc, không oán giận, căm thù vì công việc được giao phó, không càu nhàu hoặc không chửi đổng để thể hiện sự bất mãn của mình, thì đó đã là một sự tôn trọng đối với công việc, là sự tu tập trong công việc. Ngược lại, nếu lười biếng, làm việc qua loa, sơ sài, uể oải, chán chường, thì đó nhất định không phải là sự tu hành trong công việc. Tinh thần tu tập trong công việc đó của Phật giáo hoàn toàn phù hợp với truyền thống chăm chỉ cần cù, chịu thương chịu khó, biết thương yêu giúp đỡ, tạo niềm vui cho nhau trong công việc. Vì thế, chúng ta phải xây dựng quan niệm chính xác, cơ bản trong việc tu tập là toàn tâm toàn ý với công việc của bản thân. Có lần khi tôi đến Nhật, một tín đồ làm thức ăn dân tôi và nói: con đã nấu món thức ăn này bằng tâm tu hành để dâng cho thầy. Tôi rất hài lòng và hoan hỷ nạp thụ, đồng thời nói với vị Phật tử ấy: trong món ăn này đã đầy đủ tín tâm, bồ đề tâm, kính ngưỡng tâm, cúng dường tâm. Quả thực, đây chính là sự tu tập. Khi chúng ta làm bất cứ việc gì đều làm với tất cả sự tập trung và chân thành của mình, thì bản thân việc làm đó là sự tu tập. Vì tu tập và công việc vốn không phải là hai việc trái ngược nhau. Đương nhiên, chúng ta có thể tận dụng thêm những giờ rảnh rỗi trong công việc để tu tập những pháp môn yêu cầu cao hơn, để tiếp nối công hạnh tu hành của mình. Thực ra, tu tập trong công việc và tu tập ngoài công việc có tác dụng hỗ trợ lẫn nhau. Tự tại trong công việc. Khi chúng ta làm bất cứ việc gì đều làm với tất cả sự tập trung và chân thành của mình, thì bản thân việc làm đó là sự tu tập. Vì tu tập và công việc vốn không phải là hai việc trái ngược nhau. Tuổi trẻ lập nghiệp. Bị ảnh hưởng quan niệm thà làm vua xứ mù còn hơn thui chột trước người mắt sáng. Rất nhiều người trẻ tuổi vừa mới bước chân ra ngoài xã hội đã vội vã muốn thử khả năng của mình, có giấc mơ mong được làm một ông chủ. Thật ra, những thanh niên trẻ tuổi sau khi tốt nghiệp muốn khởi nghiệp và mong muốn đạt được thành quả lớn lao cũng rất đáng khen ngợi.
Giống như nhà kinh doanh bất động sản Dahe Books, ngay từ khi còn đang ngồi trên ghế nhà trường, đã bắt đầu kinh doanh, đầu tư vào bất động sản, sau đó trở thành một doanh nhân rất thành công. Ngoài óc tư duy tốt, nhạy bén, biết đánh giá đúng tình hình ra, sự may mắn cũng là một nhân tố giúp ông thành công. Bởi vì nhân duyên lúc đó đã chín mùi mới cho phép ông làm như vậy. Vì vậy, nếu như nhân duyên phù hợp, cộng với bản thân mình có tầm nhìn đúng đắn, thì việc thành công sớm trong xã hội cũng là một điều rất tốt. Nhưng để có những thành quả trong sự nghiệp, bản thân mình cần phải có nguồn tài nguyên. Thông thường, nguồn tài nguyên ở đây chia thành 3 loại. Thứ nhất là trí thông minh, cũng chính là năng lực của mình. Thứ hai là các mối quan hệ xã hội. Thứ ba là nguồn vốn. Nhưng đối với những thanh niên trẻ vừa bước ra xã hội, họ vừa chưa có những mối quan hệ xã hội, lại không có nguồn vốn, chỉ dựa vào đầu óc và sức mạnh đã muốn vượt qua thiên hạ là điều rất khó khăn. Vì vậy, đối với nhiều người, tôi nghĩ vẫn nên bắt đầu công việc từ nền tảng tại một công ty nào đó, trải nghiệm thực tế, dần dần sẽ tích lũy được những tri thức và kinh nghiệm, cho đến khi trở thành chuyên gia của một lĩnh vực, có thể độc lập đứng vững, đủ năng lực, phương pháp và cách thức để thực hiện việc kinh doanh. Sau đó hãy nghĩ đến việc lập nghiệp. Có rất nhiều ông chủ cũng đều xuất thân từ tầng lớp quản lý của một công ty lớn nào đó. Họ đã tích lũy được nhiều kinh nghiệm có liên quan đến lĩnh vực chuyên môn của mình, đồng thời lại có các mối quan hệ nhất định trong xã hội. Sau khi có được những nền tảng như vậy, họ mới nghĩ đến việc khởi nghiệp. Đó chính là điều có cơ sở, an toàn và rất thực tế. Khi lập nghiệp, 3 nguồn tài nguyên này không nhất thiết cần phải có đủ một lúc. Có những người có thể không có nguồn vốn, nhưng lại có đầu óc tính toán, hơn nữa lại có các mối quan hệ xã hội tốt. Như vậy có thể tạo ra được sự nghiệp. Thậm chí, có những người chẳng biết gì, chỉ dựa vào dũng khí, dám nghĩ, dám làm, không sợ gì cả, để tạo nên sự nghiệp riêng của mình. Nhưng vận may như vậy không phải người nào cũng có. Trong Phật Pháp có nhấn mạnh đến nhân quả. Mỗi người đều có những cơ duyên và phúc báo khác nhau. Đó chính là những công đức vô biên mà họ đã tích được khi sống ở nhiều đời kiếp trước. Một bộ phận của nó đã kết thành quả trong cuộc đời họ. Những người có phúc báo lớn, khi bước ra xã hội, sẽ luôn luôn gặp được quý nhân và những cơ hội tốt. Có thể người khác làm thế nào cũng không được thuận lợi, nhưng khi đến lượt người đó lại thuận buồm xuôi gió. Tuy nhiên, hoàn cảnh như vậy có thể gặp nhưng lại không thể cầu. Vì vậy, những thanh niên trẻ mới bước vào xã hội, chưa có kinh nghiệm, tuy có tài lực hùng hậu và muốn hợp tác làm ăn với bạn bè, cùng nhau đầu tư để làm kinh doanh, cần phải tìm hiểu kỹ năng lực và uy tín của người bạn đó, có đáng tin cậy hay không. Một khi tất cả những nhân tố này đã được xem xét kỹ lưỡng, mới nên bắt tay vào làm. Nếu như vẫn còn những vấn đề nào đó, thì cần tìm cách giải quyết, không được buồn chán, vì đó là phúc báo đối với mình vẫn chưa đủ, chưa gặp vận may nên không được thuận lợi. Những lúc như thế cần phải bình tĩnh, không nên lo lắng. Dù sao thì sự việc cũng đã xảy ra rồi, lo lắng cũng không thể giải quyết được gì cả. Tiếp theo cần chuẩn bị tinh thần để đối diện với khó khăn. Có thể công ty sẽ bị đóng cửa, khiến bạn không những không thu hồi vốn, mà còn phải mang thêm một khoản nợ khổng lồ. Vậy mình cần gánh vác trách nhiệm đó.
Sau khi nghĩ cách trả nợ, phải tiếp tục cố gắng để làm lại từ đầu. Một mặt phải rút ra được kinh nghiệm từ thất bại, mặt khác cần phải chú ý đến thời cơ. Khi tích lũy được kinh nghiệm và có thời cơ, đồng thời biết kết hợp với phúc báo của mình, nhất định sẽ đạt được thành công trong sự nghiệp. Tuy nhiên, nếu như lần đầu tư nào bạn cũng gặp thất bại, làm việc vất vả không những không kiếm được tiền mà còn thua lỗ, thì bạn không nên mơ ước mình sẽ làm ông chủ nữa. Bạn hãy cố gắng an phận với một công việc nào đó, có được mức thu nhập ổn định là được. Tự tại trong công việc. Việc tích lũy được kinh nghiệm, nắm bắt thời cơ, đồng thời biết kết hợp với phúc báo của mình, nhất định sẽ đạt được thành công trong sự nghiệp. Làm việc không phải chỉ để kiếm tiền. Quan niệm về đạo đức nghề nghiệp lành mạnh mà người hiện đại cần phải có là gì? Có một số thanh niên coi sự nghiệp như phương tiện mưu sinh. Do ảnh hưởng quan niệm đó, nên khi có công việc thu nhập thêm bên ngoài, một số người sẽ nghĩ rằng dù sao thì bây giờ mình cơm cũng đủ ăn, quần áo cũng đủ mặc rồi, nhà ở cũng đã có rồi. Chẳng qua là mình có ăn ít hơn người khác, mặc ít hơn người khác một chút, sống ở nơi không tiện nghi như người khác. Mình cũng không hy vọng đời mình sẽ phát tài, vậy thì nghỉ ngơi cho xong. Vì vậy, yêu cầu họ làm thêm để tăng thu nhập họ cũng không muốn. Nhưng bớt việc đi họ lại bằng lòng, vì nếu có cơ hội để nghỉ ngơi, họ sẽ không bỏ qua. Ngoài ra, một số người bắt đầu đi làm khi còn rất trẻ, làm được khoảng 20 đến 25 năm, tức khi tuổi đời khoảng 40 tuổi đã nghỉ hưu. Sau khi nhận được lương hưu, sống cuộc sống của người về hưu, bắt đầu dưỡng lão về già. Bởi vì họ đã rất hài lòng với mình, cảm thấy tiền mình kiếm được như vậy là đủ rồi, cuộc sống như vậy là được rồi, không cần kiếm thêm nhiều tiền làm gì nữa. Đối với họ, công việc chỉ là phương tiện mưu sinh. Nếu không thể phát tài được thì cũng không thể thăng tiến, nên về hưu sớm là một việc tốt. Những người có cách nghĩ như thế không phải là quan niệm lành mạnh về công việc. Đối với những người theo Phật, công việc không đơn giản là kiếm tiền mưu sinh, cũng không phải mưu cầu danh lợi hay hy vọng nhận được sự ca ngợi trọng vọng của người khác, mà bản thân công việc chính là trách nhiệm và quyền lợi đối với đời sống. Đồng thời, đó còn là ý nghĩa, giá trị nội tại của cuộc sống. Chỉ cần một ngày còn sống thì cần phải làm việc. Nếu không, con người sống trên đời này cũng giống như con sâu róm, không giống với con người. Sự sống của mỗi người đều có ý nghĩa đặc biệt. Đó chính là tinh thần nỗ lực, cống hiến cho người khác. Tôi luôn luôn khuyến khích, ủng hộ các cư sĩ tại gia. Nếu đời sống vật chất khá giả, cần biết tận dụng thời gian nhàn rỗi để cống hiến sức mình vào sự nghiệp từ thiện, công việc phúc lợi xã hội. Người cống hiến sức lực và thời gian của mình cho xã hội nhất định sẽ có được sự khỏe mạnh về tâm lý và sức khỏe. Bởi họ làm những công việc công ích không phải vì mong cầu tư lợi, mà đơn thuần là để cống hiến. Bạn thử nghĩ xem, những người nhờ làm nhiều điều thiện nên thường gặp thuận lợi, luôn nhận được sự giúp đỡ của mọi người. Những người đang cố gắng ở vị trí công việc mà mình đảm nhiệm cũng cần xây dựng cho mình quan niệm này. Cho dù có cơ hội để thăng tiến hay không, tiền lương có được tăng, điều chỉnh thêm hay không, nếu để có một trái tim lành mạnh để phục vụ cho xã hội hơn nữa,
thì chúng ta nên cống hiến sức lực và sự tận tâm của mình. Cống hiến không phải dựa vào tiền lương được ít nhiều để so sánh. Tiền lương chỉ là một khoản tiền thù lao trong công việc mà người khác muốn mượn nó để thể hiện sự biết ơn của họ đối với chúng ta mà thôi. Giá trị công việc tuyệt đối không thể dựa vào số tiền làm được trong một giờ để cân đong đo đếm. Mục đích làm việc là cống hiến, phục vụ. Nếu bạn theo đuổi bất kỳ công việc nào trên tinh thần này, thì nhất định có thể yên tâm để đầu tư bằng hết sức lực của mình, sẽ làm vui vẻ và làm tốt tất cả công việc khi đến tay mình. Tự tại trong công việc. Công việc chính là công việc. Bản thân của công việc là trách nhiệm và quyền lợi đối với sinh mạng của mình. Đó cũng chính là ý nghĩa, những giá trị nội tại của cuộc sống. Tạm thời nhân nhượng vì lợi ích tập thể phải chăng là tinh thần vô ngã. Tôi có người bạn, một hôm bị người thân trong gia đình trách mắng. Mặc dù trái tim anh cuộn trào như những con sóng, nhưng để giữ không khí hòa thuận trong gia đình mình, bề ngoài anh vẫn rất bình tĩnh để hoàn thành công việc. Sau đó anh nói với mọi người, anh nhận thấy mình đã không còn nghĩ đến bản thân. Anh cảm thấy bản thân đã đạt đến giới hạn của không có tôi. Nhưng mọi người không nghĩ như vậy, nên vẫn vô tâm với những gì anh làm. Trường hợp này thường xảy ra với con dâu trong các đại gia đình truyền thống. Trong một công ty, tổ chức, thường có người đóng vai những nhân vật như vậy. Anh ta rất yêu quý công ty. Vì suy nghĩ đến lợi ích của toàn công ty, anh đã hy sinh đi cái tôi nhỏ bé để hoàn thành cái tôi to lớn. Gọi là hy sinh vì họ thường tự nhận lấy những oan ức cho mình, trở thành người của quần chúng. Một số người cho rằng nếu mình nhận oan ức để có thể đổi lấy sự bình an, hòa thuận cho cả gia đình hoặc tổ chức, công ty, thì sự hy sinh như vậy cũng đáng, đồng thời cũng là biểu hiện của vô ngã. Nhưng tạm thời nhân nhượng vì lợi ích cho tập thể có phải là việc tốt? Tạm thời nhân nhượng vì lợi ích tập thể phải chăng là biểu hiện của tinh thần vô ngã? Nếu bạn chịu ấm ức nhưng không mang lại lợi ích gì cho tập thể thì không nên làm. Ngược lại, nếu mình chịu ấm ức, chịu nhường nhịn, chịu thiệt thòi, phải bỏ ra công sức nhiều hơn so với những người cùng làm khác, nhưng điều đó giúp mọi người cảm thấy vui vẻ, thì bạn sẽ nhận được sự khen ngợi, tôn trọng của mọi người. Tuy nhiên, đó không phải là việc làm được xem là vô ngã. Vô ngã không phải tồn tại ở cách nhìn bên ngoài. Mặc dù người này rất tốt, có thể chịu thiệt thòi về lợi ích của tập thể. Hãy nói đúng ra, họ đã vì cái tôi to lớn mà bỏ đi cái tôi nhỏ bé, không để ý đến cái tôi nhỏ bé của mình mà trở thành cái tôi to lớn. Nhưng họ vẫn không được xem là đã đạt đến vô ngã. Có những người để đảm bảo lợi ích tập thể, để thực hiện kế hoạch của mình, họ tạm thời lép vế đợi chờ cơ hội. Chiêu này thường được mọi người gọi là con dâu ước thành mẹ chồng. Khi vẫn còn là con dâu, họ chịu khó nhẫn nhịn, vì biết chỉ vài năm sau mẹ chồng không còn nữa, con gái trong nhà cũng sẽ lấy chồng, mình dần dần sẽ trở thành người phụ trách trong gia đình. Làm như vậy không có gì là xấu, nhưng không thể tính là vô ngã, mà đó là bạn đang thể hiện sự kiên cố của cái tôi nhỏ bé. Cả hai trường hợp trên đều không phải là vô ngã. Một trường hợp chỉ là cái tôi lớn hơn, trường hợp còn lại chính là những ý đồ, những mong đợi, về căn bản không phải là cái tôi,
Trong gia đình có người như vậy không hẳn là điều xấu. Ít nhất họ cũng biết đến đại thể, nhưng vẫn chưa đến giới hạn của vô ngã. Ngoài ra còn có một loại người khác, cho rằng vô ngã là cái gì cũng không quan trọng. Thực chất đây là cách nghĩ không thành thực. Loại người này thường có những yêu cầu, hy vọng vượt quá khả năng. Với thái độ có cái tôi hay không đều không thành vấn đề. Mục đích chính là để che đi những khuyết điểm của mình. Như vậy đương nhiên không phải là sự vô ngã đích thực. Phật Pháp nói đến vô ngã là sự dung hòa chính mình, hoàn toàn không nghĩ đến vấn đề của chính mình, cũng không nghĩ đến môi trường bên ngoài với những lời khen ngợi đem lại vinh dự cho chính mình, hoàn toàn không nghĩ đến cái tôi, mà chỉ là sự cống hiến vô điều kiện. Tự tại trong công việc. Thái độ làm việc rất chăm chỉ, sau đó không để lại dấu vết gì, như con thuyền trôi qua sông. Như vậy mới đạt đến giới hạn của vô ngã. Bận mà vui, mệt nhưng hoan hỷ. Tôi luôn luôn ủng hộ những người bận nhưng vui, mệt nhưng hoan hỷ. Mặc dù hầu hết mọi người đều không biết được tại sao lại bận, cũng không biết tại sao lại mệt. Vì vậy trong muôn vàn bận rộn, họ sẽ cảm thấy những áp lực tâm lý. Họ sẽ cảm thấy rất phiền nhiễu, mệt đến nỗi cảm thấy nhàm chán, bận đến nỗi cảm thấy đau đầu, và sẽ trở thành bận đến chết đi được, mệt đến rã rời. Khi chúng ta cảm nhận được sự quý giá của thời gian, sinh mệnh có hạn, những điều mình biết được còn quá ít. Đến khi trưởng thành, chúng ta dần dần dựa vào sinh mạng có hạn của mình để làm những việc công đức vô hạn. Sinh mệnh thực sự là có hạn. Tôi cũng đã cảm thấy không lâu trước đây còn là một cậu bé, trong nháy mắt đã già rồi. Bây giờ có những người lớn hơn tuổi tôi sẽ nói với họ: sắp rồi. Gọi là sắp rồi chính là sắp chết rồi. Bây giờ tôi đã sắp đến 80 tuổi. Khi nào sẽ ra đi tôi không biết được, nhưng tôi tin rằng đời người sẽ không có những người 50, 60 tuổi khác nữa. Trong kinh Phật có câu: từng ngày qua đi, mạng sống giảm dần, như cá thiếu nước, nào có vui gì. Chính vì sinh mạng có hạn, con muốn sống thêm một thời gian cũng không thể thuận theo mình được, nên phải biết tận dụng nó thật tốt, không ngừng làm phong phú thêm trí tuệ cho mình, làm phong phú thêm phúc đức cho mình. Các tín đồ Phật giáo tin rằng cuộc đời này được sinh ra từ quá khứ. Hơn nữa, khi cuộc đời này kết thúc, vẫn còn có sinh mệnh của tương lai. Cuộc đời của chúng ta đã có quá đủ phiền phức và khó khăn, thật không dễ gì sinh ra để làm người. Vậy thì nắm lấy những việc thiện, tích thêm nhiều công đức, tích lũy trí tuệ và phúc đức là tài sản để tương lai sẽ trở nên tốt đẹp hơn. Điều này nhắc nhở chúng ta, khi còn trẻ, ta cần chăm chỉ làm việc, kiếm được nhiều tiền, tiết kiệm được nhiều, mới có khoản tiền dưỡng lão. Tiền tiết kiệm càng nhiều, thì lúc về già cuộc sống sẽ càng được đảm bảo. Vì vậy, chúng ta cần phải biết tận dụng thời gian, tự mình biết cống hiến, giúp đỡ người khác, phục vụ cho người khác, chăm sóc người khác, quan tâm đến xã hội. Tôi thường nói, những người bận rộn là người có thời gian nhiều nhất, những người cần cù là người có sức khỏe tốt nhất.
Những người bận rộn vì họ biết quý trọng thời gian, sẽ biết tận dụng thời gian hợp lý. Như vậy họ sẽ có thời gian. Một người lao động cần cù, sức khỏe của họ nhất định sẽ rất tốt. Nếu mình muốn có một cuộc sống vui vẻ khỏe mạnh, cần phải bận rộn. Mong muốn trong cuộc sống của mình có thể tích được nhiều công đức và trí tuệ, lại càng cần phải bận rộn, dù có lúc không phải bận rộn vì chính mình. Thoạt đầu có vẻ bận rộn đến nỗi mình phải chịu thiệt thòi, thật không đáng. Dựa vào quan niệm của Phật giáo, cách nghĩ như vậy không chính xác. Quan niệm của chúng tôi là bận là vì chính bản thân mình. Cho dù cuộc đời này của bạn trong con mắt người khác xem ra không được gì cả, nhưng vẫn có được công đức. Đó chính là công đức của trí tuệ và phúc đức. Bận rộn trong công việc, ngay bản thân mình cũng trưởng thành, chứ không phải không có giá trị gì cả. Có được quan niệm như vậy, những người bận rộn sẽ cảm thấy bận mà vui, mệt mà hoan hỉ. Giống như người nông dân làm ruộng, họ cảm ơn đã có ruộng đất để trồng. Những người làm việc cũng sẽ cảm ơn cơ hội này. Nếu họ cảm thấy đủ tiền tiêu, nhà ở, xe hơi, về mặt vật chất không đáng lo ngại, tất cả đều rất vừa ý, thì họ có thể đi làm công ích, xử lý môi trường, làm công tác tiếp đón, quan tâm đến người khác. Khi đó họ sẽ cảm nhận được hương vị bận và sự sung sướng của mệt. Tự tại trong công việc. Bận là vì chính bản thân mình mà bận. Cho dù cuộc đời này của bạn trong con mắt người khác xem ra không được gì cả, nhưng vẫn có được công đức. Đó chính là công đức của trí tuệ và phúc đức. Bận rộn trong công việc, ngay bản thân mình cũng trưởng thành, không phải là không có giá trị gì cả. Tạm biệt áp lực. Làm việc gì cũng cần có hiệu quả, nhưng không phải vì gấp rút theo đuổi hiệu quả. Thái độ khi đối diện với công việc phải tranh thủ nhưng không cần vội vàng. Trong điều kiện thời gian có thể tận dụng, cần cân nhắc năng lực của mình, có thể làm được bao nhiêu thì làm bấy nhiêu. Khi giải quyết sự việc bằng thái độ như vậy, sẽ không có những gánh nặng lớn, bởi sự vội vã sẽ không có tác dụng gì. Lo lắng, hoảng sợ, ưu sầu không những không giúp gì cho công việc, mà ngược lại còn gây thêm áp lực. Chạy đua với thời gian thường khiến thân thể và tâm lý chúng ta trở nên căng thẳng. Vì vậy, ta cần phải tập luyện thư giãn cho tâm hồn, học cách coi cuộc sống như là một công việc ưa thích, coi công việc như là sự thú vị của cuộc sống. Hưởng thụ công việc, hưởng thụ cuộc sống, cảm nhận được đây chính là hạnh phúc. Tâm hồn sẽ cảm thấy nhẹ nhàng, không còn căng thẳng và áp lực. Ngoài ra, nếu đặt mục tiêu quá cao, tự mình sẽ cảm thấy áp lực. Nhưng cần học được cách đối diện và hoàn thành chúng với tâm thái nhẹ nhàng. Ví dụ, có những người luôn luôn yêu cầu tôi phải hoàn thành được việc nào đó trong khoảng thời gian nhất định. Nhưng tôi sẽ không cảm thấy đó là áp lực, mà coi nó như là sự mong đợi đối với mình. Vì vậy, khi nào bắt đầu làm, khi nào hoàn thành đều là việc của tôi, tự mình có thể khống chế được. Tôi cũng không lo mình có thể hoàn thành được không, bởi lo lắng là quá thừa. Giống như tàu hỏa chạy trên đường ray tiến lên phía trước, nếu dựa vào tốc độ cố định để tiến lên, nhất định sẽ đến được đích. Nếu đột nhiên có một chiếc xe tải đi nhầm vào đường giao nhau, đâm vào tàu là chuyện xui xẻo, nhưng đó là chuyện không thể tránh khỏi và hoàn toàn nằm ngoài ý muốn chủ quan của mình. Vì vậy,
lo lắng trước sự việc xảy ra chẳng có tác dụng gì, bởi nó chỉ làm tăng thêm áp lực và tâm lý bất ổn trong khi tiến hành công việc. Làm thế nào để tháo gỡ những áp lực trong công việc? Điều quan trọng là trước khi làm cần có kế hoạch, đồng thời phải hiểu rõ thực lực bản thân, không được giả vờ như không biết hoặc đánh giá quá cao hay quá thấp bản thân. Nếu năng lực của mình không đủ, tri thức hạn chế, nhưng mong muốn quá cao, thì bạn khó có thể hoàn thành công việc được giao, cuối cùng lại đổ lỗi do công việc quá vất vả. Ví dụ, tôi muốn trở thành một hòa thượng 100 điểm, nhưng năng lực chỉ đạt 60 điểm, cho dù có tận tâm tận lực, kết quả có thể vẫn không đạt được. Điều đó cũng không sao, bởi nó không phải là vấn đề tôi cần làm, mà là tôi không thể làm được. Vì vậy, việc mong đợi những cái phù hợp với mình là điều tốt. Áp lực như vậy sẽ khiến chúng ta có những biểu hiện tốt hơn. Nhưng nếu năng lực không thể hoàn thành được, chúng ta không nên cầu cạnh người khác, cũng không nên oán trách mình. Sau khi hiểu được điều này, chúng ta có thể giảm bớt nhiều áp lực. Nhưng bản tính con người vốn rất hay suy tính thiệt hơn, sợ thất bại, sợ không đuổi kịp tiến độ, sợ ngày mai sẽ xảy ra những việc mà mình không thể ngờ tới. Vì vậy không có cảm giác an toàn, trong lòng cũng không thể yên tâm. Trên thực tế, trong thế giới này có rất nhiều việc mà ta không thể điều khiển nổi. Ví như số mệnh không bao giờ có thể nắm bắt được. Ngay cả một bước tiếp theo sẽ xảy ra chuyện gì cũng không thể biết được. Vì vậy, không nên lo lắng, hãy gạt bỏ những âu lo vớ vẩn, tập trung vào những việc mình đang làm. Chỉ cần cố gắng tận tâm làm tốt công việc của mình thì có thể giảm bớt được những áp lực. Nhưng nếu như áp lực mà mình lo âu kia xảy ra thực thì làm thế nào? Lúc đó cần gạt công việc sang một bên, hãy để thân tâm thư giãn, nghỉ ngơi một lát. Nếu không, càng vội vã càng bận rộn, áp lực sẽ càng nhiều hơn. Thay đổi quan niệm, cách nhìn nhận, tiếp cận sự việc sẽ khiến tâm hồn trở nên mới mẻ, thư thái, giảm bớt áp lực với công việc. Tự tại trong công việc. Nếu như gặp những việc không thể giải quyết được, không thể bỏ được, hãy thử thay đổi cách làm. Ví dụ như bận đến tối tăm mặt mũi, có thể thử cách ngược lại. Từ trước đến giờ tôi vẫn chưa từng bận như vậy. Đó chính là một kinh nghiệm hoàn toàn mới, rất vui, bận nhưng lại có ý nghĩa. Công việc nên tranh thủ chứ không nên vội. Tôi thường nói, làm việc cần tranh thủ chứ không cần nóng vội. Chính là làm việc phải có hiệu quả, mặc dù tốc độ cần phải nhanh, cần đuổi kịp tiến độ, nhưng thái độ và cách nghĩ không nên nóng vội. Có người khi đọc câu này cảm thấy tôi đang nói khoác, cho rằng đó là việc không thể làm được. Thực ra nếu có gan thử, thường xuyên luyện tập để cho tâm hồn mình trở nên vui vẻ, hòa thuận, không căng thẳng, điều này có thể làm được. Đương nhiên, thoải mái không phải là ăn chơi quá đà, không có việc gì làm. Cuộc sống đương nhiên cần có mục tiêu, công việc cũng cần có kế hoạch, hơn nữa cần có sự quyết tâm để thực hiện. Trong cuộc sống, nhất định sẽ có nhiều công việc đang đợi chúng ta hoàn thành. Vì vậy, cần lập ra kế hoạch và mục tiêu cho cuộc sống. Trách nhiệm của con người rất nhiều. Trong quan hệ giữa con người với xã hội, con người với tự nhiên, cần gánh vác rất nhiều trách nhiệm. Những việc cần làm cũng rất nhiều. Mỗi ngày,
ngoài những công việc thường nhật cần phải làm, còn những việc khác sẽ phát sinh chia cắt thời gian vốn có của bạn. Cho dù là những con người bình thường thì cũng đều có những vấn đề cần phải đối mặt. Con người không thể tách rời khỏi công việc. Công việc càng lý tưởng thì càng khó hoàn thành, nhưng bạn vẫn có thể sống rất vui vẻ. Nếu không, người này cần bạn chăm sóc, người kia lại cần bạn quan tâm. Việc này cần giải quyết ngay lập tức, việc kia cũng cần một thời gian giới hạn để hoàn thành. Bạn sẽ cảm thấy cuộc sống rất căng thẳng. Chúng ta có thể chọn không bị công việc thúc đẩy. Trước khi làm việc gì, cần phân rõ mức độ gấp gáp, lớn nhỏ trong ngoài, cần giải quyết những việc gần, gấp gáp, quan trọng, sau đó mới làm những công việc khác. Mặc dù mục tiêu cần phải xa rộng, nhưng khi bắt đầu công việc nên bắt đầu từ chỗ gần, chỗ nhỏ. Mong muốn có thể giải quyết hết hàng ngàn công việc trong cùng một thời gian là không thể. Lấy ví dụ từ việc đọc sách. Mỗi ngày cần đọc rất nhiều sách. Ngoài sách Phật học ra còn có sách cổ, sách hiện đại, sách ngoại ngữ. Số lượng sách cần đọc cả đời cũng không hết. Làm thế nào đây? Với tôi, có những cuốn chỉ đọc qua một lần như cưỡi ngựa xem hoa. Có những cuốn cần phải đọc kỹ, cần điều chỉnh dựa theo từng cách đọc. Một người chỉ có một đôi mắt, hai cái tai, hai tay, hai chân. Muốn hoàn thành đồng thời nhiều việc trong một lúc là điều không thể. Vì vậy, cần phải tuân theo thứ tự, cần sắp xếp có trật tự, kế hoạch, hoàn thành từng công việc. Khi đó bạn sẽ không cảm thấy nôn nóng, tốc độ công việc sẽ nhanh hơn, lại có thể duy trì được trạng thái ung dung. Tự tại trong công việc. Chúng ta không nên để công việc thúc bách. Trước khi làm việc gì cần xác định mức độ quan trọng cần thiết để giải quyết trước, sau đó mới làm các công việc khác. Làm việc và an tâm. Có những người trong cuộc sống đời thường, tâm hồn có thể thoải mái, nhưng khi đến nơi làm việc, tinh thần lại bất an. Có thể bạn không thích công việc đó, cũng có thể công việc quá nhiều và nặng nề, hoặc đồng nghiệp mang đến cho bạn những khó khăn. Tâm trạng ngày hôm đó không được tốt. Cũng có thể buổi sáng thức dậy bạn hơi bị cảm lạnh, khi đến văn phòng thì đầu óc mê muội. Có rất nhiều nguyên nhân khiến bạn không thích môi trường làm việc. Nếu tìm đúng được nguyên nhân, vấn đề sẽ được xử lý dễ dàng. Nếu như trước khi đi làm, bạn lại vừa cãi nhau với chồng, vợ hoặc với người nào đó, điều này sẽ dễ giải quyết. Chỉ cần nghĩ rằng người đó không có ở đây, không cần thiết phải đem những áp lực của gia đình đến nơi làm việc. Nếu như việc bị ốm mang đến cho bạn sự phiền muộn, đau đầu, đau lưng, cơ thể suy yếu, thì lại càng không nên khó chịu. Cần biết sức khỏe của mình vốn đã không tốt như vậy, không cần phải miễn cưỡng. Có thể niệm danh hiệu Phật A-di-đà để giữ yên ổn, hoặc có thể tự nhủ bản thân: bây giờ mình đang bị cảm, không được dễ chịu. Chỉ cần tận tâm làm việc, chấp nhận cơ thể đang không thoải mái, lòng mình cũng sẽ không xuất hiện sự bất an. Nếu nguyên nhân là do những chuyện không hay với đồng sự của mình, bạn chỉ cần nghĩ: có thể anh ấy, cô ấy không được khỏe. Có thể hôm nay có những chuyện không hay với gia đình nhà người kia. Có thể người đó có tâm sự. Hoặc có thể công việc không được thuận lợi, thế nên mới có vẻ mặt như vậy.
Hoặc có thể tính cách của người này từ trước vẫn như vậy, chỉ cần gặp người đó sẽ khiến cho mọi người không dễ chịu. Hiểu được những hoàn cảnh khách quan, đó không phải là vấn đề của tôi. Lẽ nào mình còn cảm thấy bất an? Thật ra, rất nhiều áp lực trong công việc đến yêu cầu lẫn nhau. Chúng ta yêu cầu người khác, gây ra những áp lực cho người khác. Người khác cũng yêu cầu chúng ta, cũng tạo cho ta áp lực. Một nguyên nhân khác, đó là sự so sánh. Sự so sánh giữa các đồng nghiệp và sự cạnh tranh giữa các xí nghiệp với nhau. Nếu như đoàn thể không thể biểu hiện được những mặt tốt của họ, trong cuộc cạnh tranh khốc liệt có thể sẽ bị thất bại. Chúng ta thường nhìn thấy môi trường công việc không khởi sắc. Nhiều xí nghiệp đang đối diện với áp lực cạnh tranh một mất một còn. Trong trường hợp như thế, áp lực sẽ tự nhiên nhân rộng. Trong môi trường làm việc có thể tĩnh tâm rất khó. Vậy làm thế nào để lòng mình được thanh thản, tự tại? Một là dốc hết khả năng có thể của bản thân, tự mình cố gắng trưởng thành, cố gắng để nắm nội dung và môi trường làm việc, sau đó mới mong thành thạo được. Điều này cũng giống như khi bạn sống cùng với người khác không hiểu bạn, bạn cần phải tìm hiểu người ta. Nếu mình là ông chủ, cần phải hiểu thương trường chính là chiến trường. Tình hình có thể thay đổi trong phút chốc, cần phải chấp nhận những điều bất thường trong kinh doanh. Tâm lý của chúng ta lúc nào cũng cần chuẩn bị để đón nhận những thử thách, trắc trở, đồng thời cũng chuẩn bị tâm lý đón nhận sự phát triển. Trắc trở và phát triển là hai mặt tất yếu trong cuộc sống. Thử thách không nhất định là xấu, cho dù luôn luôn gặp phải những trắc trở, cũng không nên cho rằng đó là mặt trái của sự việc. Nhờ khó khăn mà ta rút ra những bài học kinh nghiệm xương máu. Chúng ta chỉ xem trắc trở là một loại học phí đặc biệt cần đóng cho cuộc đời. Nếu sau khi đúc rút kinh nghiệm mà vẫn chưa có cách để giải quyết vấn đề, thì chỉ còn cách chấp nhận sự thật do nhân duyên của mình đã không tích đủ công đức. Khi đánh cầu với người khác, mình vẫn còn đang nghĩ quả cầu này có nên đỡ không? Kết quả chỉ trong nháy mắt, quả cầu đã bị người khác đỡ mất. Khi gặp tình huống như vậy, có người sẽ trách mình quá tồi, tay chân và đầu óc phản ứng quá chậm. Nếu bẩm sinh mình đã như vậy, cần phải nghĩ cách thay đổi. Thay đổi chính là việc tìm ra con đường mới, lối thoát mới. Vì thế tôi khuyên các bạn, hãy thử thay đổi vị trí, cương vị khác để nhìn nhận, đánh giá, xử lý công việc. Nhưng cũng có người không quan tâm đến đúng sai, chỉ biết dốc hết sức mình để vươn lên, mù quáng vượt lên, vượt đến khi sức đầu mẻ trán, cố gắng đánh đổi một mất một còn, nên cuối cùng vẫn không thành công. Tính cách lỗ mãn, chỉ biết tiến mà không biết lùi là khiếm khuyết lớn nhất của con người. Tự tại trong công việc. Chúng ta cần phải hiểu được khả năng của mình, biết được nhân duyên, thời gian, hoàn cảnh của chính mình, xem xét việc đó có nên làm không, có thể làm được không. Hiểu rõ được chính mình cũng chính là hiểu rõ được nhân và duyên. Như vậy sẽ cảm thấy yên tâm trong công việc. Làm việc và nghỉ ngơi. Mấy năm gần đây, một số người đề xướng và coi trọng cuộc sống nhàn rỗi. Họ cho rằng không nên quá chăm chỉ, không nên dùng toàn lực vào công việc đến mức phải hy sinh tất cả để đánh đổi lấy tiền bạc, vì như vậy sẽ đánh mất sự yên ổn trong tâm hồn. Chúng ta có thể xác định được hai loại người trong xã hội.
một là quá tham lam, mong muốn và theo đuổi sự thành công, mong muốn kiếm tiền, ham muốn sao cho mình không ngừng vươn xa hơn nữa. Còn loại người thứ hai, sống không có mục đích, không có chí tiến thủ. Nhưng chúng ta cần nhận thức rõ rằng con người mới được ít đã thấy đủ, con người biết đủ và cảm thấy vui vẻ. Đây là hai dạng người không giống nhau. Người được ít mà thấy đủ chính là người chỉ cần được chút ít đã xem là đủ. Người biết đủ cảm thấy vui vẻ chính là người có nhiều cũng cảm thấy đủ, có ít cũng cảm thấy đủ. Có được nhiều thì càng tốt, có được ít cũng không sao. Họ không để mình cảm thấy đau khổ, không làm tổn hại đến người khác. Đó chính là biết đủ sẽ cảm thấy vui vẻ, tri túc. Được ít thấy đủ chính là người không có chí tiến thủ. Ví dụ, hôm nay đọc được một cuốn sách chuyên ngành nào đó, họ không muốn xem những cuốn khác. Như vậy là không được. Bởi có những cuốn có thể xem lướt, có cuốn cần xem kỹ. Không thể nói chỉ cần xem một cuốn là đủ. Thông qua những cuốn sách có thể nâng cao được năng lực và tri thức chuyên ngành là điều mà mãi mãi không có giới hạn. Nếu một người lao đầu vào kiếm tiền, không chừa thủ đoạn nào để theo đuổi thành công và tài phúc mà không biết dừng nghỉ, lúc nào cũng tâm niệm rằng mình có thể trở thành người giàu có nhất ở một nơi nào đó, một khu vực nào đó, một đất nước, trên thế giới. Mong muốn như vậy mãi mãi không có giới hạn. Theo đuổi những chân trời viễn mộng khiến ta rất đau khổ, rất căng thẳng. Bởi vì khi đã giành được nó, ta lại sợ sẽ mất đi. Sau khi mất đi thì lại muốn giành được nó. Cũng gần giống như việc đánh bạc, mong muốn tất cả những đồng tiền ở túi kẻ khác là tiền của mình. Bị thua lại mong thắng, thắng được rồi lại muốn thắng nữa, không bao giờ biết thỏa mãn. Muốn có cuộc sống vui vẻ, chúng ta phải biết được sự đầy đủ, biết tri túc. Tri túc là tiền đề cho sự thanh thản của tâm hồn, tiền đề cho một cuộc sống hạnh phúc. Hơn nữa, chúng ta cũng cần biết hưởng thụ nhàn rỗi một cách thích hợp. Mỗi ngày cần có không gian thích hợp cho đầu óc được nghỉ ngơi thoải mái. Với một số người, dù đầu óc đang nghỉ ngơi nhưng cơ thể vẫn vận động. Tuy nhiên, nếu cơ thể được nghỉ ngơi nhưng đầu óc vẫn chưa được nghỉ, thì đó không phải là sự nhàn rỗi đích thực. Chúng ta cần phải để đầu óc được thoải mái, để cho dây thần kinh não được nghỉ ngơi. Ví dụ, khi uống trà, hãy biết thưởng thức không khí nhẹ nhàng của hương vị trà. Hoặc cùng với bạn bè khắp bốn phương, bàn luận về những chuyện trên trời dưới đất, mà không cần phải suy nghĩ gì, để cho đầu óc và cơ thể được thoải mái. Nghỉ ngơi không đồng nghĩa với ngủ. Người phương Tây thích đi tới các quán cà phê. Họ không phải đến đó để ngủ, mà để thưởng thức sự nhàn rỗi. Lúc đó đầu óc họ sẽ rất thoải mái, cơ thể họ cũng như đang ngủ. Vì vậy, đó không phải là lười biếng, mà đó là họ đang từng bước điều chỉnh tâm lý của chính mình. Có một số người Trung Quốc rất thích tham gia những hoạt động nghệ thuật, thường xuyên ngồi ở các quán trà. Mỗi lần uống trà cũng mất đến mấy tiếng đồng hồ. Sự nhàn rỗi cũng cần phải đem lại những điều tốt. Ngồi trong quán uống trà triền miên sẽ tạo ra buồn chán. Trước đây ở Trung Quốc đại lục, một số người có thói quen chơi chim suốt ngày. Buổi sáng tất bật với chuyện chăm sóc chim, tiếp theo ngâm mình trong các quán trà, buổi tối về nhà ngủ. Đối với xã hội, đó là sự lãng phí lớn.
Một số người khi làm việc thì lao đầu vào công việc, khi uống trà thì chỉ uống một mạch. Điều này cũng cần phải điều chỉnh. Chúng ta nên tập cho mình một thái độ làm việc và nghỉ ngơi thư thái, thoải mái, chuyên tâm và hết mình. Xem công việc là một hình thức khác của nghỉ ngơi. Ngược lại, nghỉ ngơi cũng là một nghệ thuật làm việc. Phải nghỉ ngơi và làm việc bằng trái tim tĩnh lặng. Tự tại trong công việc. Muốn có một cuộc sống thanh nhàn hạnh phúc, chúng ta cần phải tri túc. Người biết đủ chính là người hạnh phúc.